Lâu Vi. Em chào cô. Cô chào Vi. Vi lúc nào là người đến sớm nhất đúng không? Dạ. Vi là học sinh gương mẫu á. Thầy sợ mạng vô không được á cô. Thì ra là vậy. Một giờ rồi mà các bạn đâu hết cả rồi. Lâu. Hello Quỳnh Như. Dạ hello cô. Ủa hồi nào mình nó học cái giống như nước ngoài cô? Cô xem ở trên lịch thì thấy là ngày mùng 6 và ngày 13 tháng 5 nha. Còn có thay đổi lịch hay không thì cô cũng không rõ à.
Cái đó thì tới lúc đó mới biết được. Em thấy mấy lớp khác là học từ tháng 3, tháng 4 kiểu sao lúc mình học hơi trễ nhỉ. Thì bởi vì là những cái lớp mà người ta học trước mình hoặc là người ta học thời gian ngắn hơn mình thì người ta sẽ được học trước. Còn lớp mình thì đến tháng 5 mới kết thúc thì chắc là học sau vậy thôi. Nào chúng ta bắt đầu bài học ở đây nha. Hôm nay các bạn sẽ được học bài số 11. Đây. Now can you please look at the photo and the caption? Okay, so where do you think it is? Low. Lâu Linh. Đây chắc phải chờ thêm 2 phút nữa xem có bạn nào vào hay không. Các bạn lên muộn quá. Các bạn khác đi đâu hết cả rồi. Lưu, Quỳnh Như, Xuân Quỳnh, Tường Vi, where are you? Đây. Em đây mà khi nãy cô hỏi thì không thấy trả lời gì. Đang suy nghĩ cô. Nào mời các bạn, chúng ta bắt đầu phần bài học ở đây. Các bạn nhìn vào bức tranh để nói cho cô biết xem là cái bức tranh này theo như các bạn thì nó ở đâu. And what do you think Captain Scott did?
I think it's in North Pole. North Pole, yes. And what do you think Captain Scott did? Captain Scott first was left with all these contents in No, there was things that he left in his tent, in his hut. Đó chỉ là những cái đồ mà cái ông Captain Scott ông ấy để lại thôi. Còn cái việc mà ông ấy làm gì ở đó thì theo như các bạn đoán thử xem là ông ấy làm gì ở đó. So what did he do in North Pole? Who do you think he is? Đầu tiên thì các bạn thử đoán xem ông ấy là ai nào. Lou there. I don't know. Don't know. Nào bình thường những ai thì đi lên Bắc Cực nào? thám hiểm. Yeah, người thám hiểm hoặc là có thể là gì đây các bạn? Có thể là gì? Công viên. Nhà khoa học đúng không? Đúng không? Vậy thì nếu như mà là nhà thám hiểm và nhà khoa học thì người ta lên đây để làm gì các bạn? Do research. Yeah, do research. Okay. Okay, thank you. Maybe, right? Okay, so listen to a historian talking about the hut and check your idea from exercise 1. Then answer these questions. Bây giờ mời các bạn chúng ta sẽ cùng có phần bài nghe và sau đó nhiệm vụ của các bạn đó là trả lời câu hỏi 3 câu ở phía dưới đây. Okay. Are you ready? Yes. Now please listen. Track 86, Unit 11 Opener. Just over 100 years ago, the British explorer Captain Robert Falcon Scott died with his team of men in the snow and ice of Antarctica. He had reached the South Pole, but never returned to this hut, which was the starting point for his expedition. Now the hut is falling down under the snow, and we would like to save it. Not just because of its connection to Scott, though this of course is important. Actually, we are more interested in what you find inside the hut. Because of the freezing temperatures in this part of the world, the hut has become a time capsule. There are items of food, such as butter, biscuits, and tins of meat, which are 100 years old. The ice has preserved them all. There are even some of Scott's old possessions and equipment, and things like soap and medicine bottles. When you go inside the hut, it's almost as if he has only just left it. I think we need to look after it, because it tells us so much about Scott, but also about our own past. Do you want to listen again? Yes. Yes.
Okay, listen again, please. Track 86. Unit 11 Opener. Just over 100 years ago, the British explorer Captain Robert Falcon Scott died with his team of men in the snow and ice of Antarctica. He had reached the South Pole, but never returned to this hut, which was the starting point for his expedition. Now the hut is falling down under the snow, and we would like to save it, not just because of its connection to Scott, though this, of course, is important. Actually, we are more interested in what you find inside the hut. Because of the freezing temperatures in this part of the world, the hut has become a time capsule. There are items of food, such as butter, biscuits, and tins of meat, which are 100 years old. The ice has preserved them all. There are even some of Scott's old possessions and equipment, and things like soap and medicine bottles. When you go inside the hut, it's almost as if he has only just left it. I think we need to look after it, because it tells us so much about Scott, but also about our own past. Okay, so what is number 1? What objects can you see inside the hut? The food such as butter, biscuit, tin of meat. You. So why is it important to look after the hut? Because it tells us so much about Scott. Yes, thank you. The historian says the hut has become quite a time capsule. So what do you think he means by a time capsule? So what do you think about a time capsule? I think it means that this hut remain from years to years. Yes, thank you very much. Okay, so let's check your answer. Now, number 1. You can see food, butter, biscuit, tins of meat, equipment, soap, medicine bottles in the hut. Okay, and it is important because it tells a lot about Scott, but also about our own past. Not only Scott, but our past as well. And time capsule is a place that has not changed for a long time, with a lot of things that can tell us about a time in the past. So there you go. Those are your answer. That is the script for you. Okay. And now I would like to introduce some new words to you. The first one, you have the word coin. Coins, what does it mean? So Tiền xu. Yes, that's right. And notes. Notes, what does that tiền mean? giấy. Yes. Okay. Memory stick. What is that? Nhớ. Yeah. Nhớ. And a tin of food.
Một lọ thức ăn, một hũ, xin là hũ. Tin là Hộp. hộp, đúng rồi, cái này là tin là hộp gì các bạn? Tin là hộp gì? Hộp bằng gì? Bằng thiết. Yeah, that's right. Hộp bằng thiết ạ. Okay, thank you. Okay, now you have to work in group and you have to plan your own time capsule with 5 objects. Bây giờ các bạn sẽ phải làm việc theo nhóm và sẽ phải chọn 5 cái đồ vật mà các bạn sẽ để trong cái time capsule của các bạn. And các bạn sẽ phải chọn và sẽ phải nói ra tại sao các bạn lại giữ 5 cái đó. Ok. Bây giờ các bạn sẽ làm việc theo nhóm. Nhóm 3 người nha. Các bạn chụp hình cho cô cái phần cái khung từ vựng đi. Ok, các bạn sẽ làm 2 phần bài, đó là phần bài số 3 và phần bài số 4. Trong quá trình các bạn thảo luận thì cô sẽ vào từng nhóm để kiểm tra xem các bạn có nói không ở nhà. Các bạn đã chụp hình xong chưa ạ? Rồi. Ok. Ở đây các bạn có tất cả là 10. Vậy thì ở đây các bạn sẽ có 2 nhóm 3 và 1 nhóm 4. Ok. Được chưa? Are you ready? Sẵn sàng vào nhóm chưa? Yeah. Yes. Ok. Như Quỳnh, please join room. Như Quỳnh, where are you? Tạm Hồ Như Quỳnh. Phạm Hồ Như Quỳnh, sao chỉ có mỗi cái Bạn Quỳnh bị bạn Hồ Như Quỳnh bị hư cái mic đang sửa cô. vậy thì bạn ấy sẽ phải type ra để trả lời các bạn khác trong nhóm, chứ nếu không thì làm sao mà bạn ấy có thể discuss với các bạn được, đúng không? Dạ, Cô chuyển bạn Nhật Linh qua đây bởi vì lúc nãy cô nhìn nhóm này có 3 bạn thôi. dạ đúng rồi, nhóm em có 4 người. Nhóm kia có 4 người. Đúng rồi, bởi vì cô thấy nhóm này có 2 bạn, vì thế cô mới chuyển bạn qua đây. Dạ. Rồi, bạn có muốn về nhóm cũ không hay muốn ở đây? Dạ, sao cũng được cô. Sao cũng được, vậy thôi bạn ở đây luôn nha. Dạ. Ủa cô ơi, cô này là mỗi người sẽ chọn ra 5 đối tượng hay là Mỗi người một nhóm sẽ là 5 cái chứ không phải là mỗi người 5 cái. dạ. Ok.
Rồi các bạn sẽ discuss và nêu lý do tại sao chọn những cái đó nha. Hello, Dạ cô. các bạn đã chọn được cái gì để nói chưa? Mới có Hello. Sao bạn? Các bạn có biết yêu cầu đề bài là gì không? Có. Các bạn đã chụp hình chưa? Dạ rồi ạ. Ok. Một nhóm sẽ chọn 5 cái chứ không phải mỗi bạn chọn 5 cái đâu nha. Dạ là một nhóm năm chung hết luôn hả cô, hay là một bài riêng cô? Một nhóm sẽ là chọn 5 cái và giải thích tại sao chọn 5 cái đó, được chưa nào? Dạ. Nào các bạn thảo luận đi, lát nữa thì cô sẽ hỏi từng nhóm một đó nha. Dạ. Và mỗi bạn sẽ phải nêu ra một lý do tại sao lại chọn cái đó, được chưa nào? Dạ. Sau này á, kiểu mình lý do tại sao mình chọn những cái đó và nó có ích gì cho tương lai. Vậy đó. So I chose popular no. Đây là novel Lý đúng tưởng không? thiết. Sure nha. Một nhóm sẽ chọn 5 cái nha. Dạ, tụi em chọn vừa đủ 5 cái hả cô? Và phải nhớ là sẽ phải giải thích nữa đó nha. Dạ. Rồi mỗi bạn làm đi nha, rồi xíu nữa mình thảo luận. Ok. Dạ không có chị đâu. Vậy tôi làm cái Rawin and Dari. Ok. Một nhóm chọn 5 cái và sau đó thì đưa ra lý do tại sao chọn cái đó. Dạ. Các bạn đã chọn xong chưa? Dạ. Xong rồi cô đang tìm lý do cô. Okay. Mỗi cái chỉ cần một lý do thôi đúng không cô? Có cần nhiều không ạ? Một hoặc hai tùy các bạn. Dạ. Nào. Nhiều càng tốt. Tiểu thuyết đấy. Chọn báo ngày hôm nay đi. Cũng được. Rồi có thi. Rồi xem chọn xem rồi. Giờ tìm lý do đi. Thứ nhất because em mới nói lý do của từng cái luôn chứ, đúng không? The skin food. Thứ nhất ấy, cái tờ báo là tao nghĩ là để người ta biết ngày mà mình rõ xuống dưới là ngày nào. Tờ báo là gì cơ? Ủa tờ báo ngày hôm nay mà.
Nhóm của các bạn có thêm bạn Thành Nguyễn nha. Cho bạn Thành Nguyễn vào discuss cùng với các bạn luôn nha. Dạ. Dạ. Được. Để cho chị. Discuss xong chưa? Dạ chưa. Nhanh lên nha, cô chuẩn bị đóng vào đây. Một nhóm người ta đã xong rồi đó. Hello. Hello. Quỳnh Như, Tấn Tài, Gia Lâm. Đã thảo luận xong chưa vậy? Sao thấy ai cũng tắt microphone như vậy? Tụi em đang làm cá nhân rồi phải nói thảo luận chung á cô. Ồ, phải làm chung chứ làm sao vậy? Làm cá nhân được. Tức là mỗi bạn sẽ chọn một cái vật, cái mình sẽ nói cái lý do đó rồi một lát nữa mình thảo luận, mình gộp vô 5 cái mình nói. Như vậy thì một bạn sẽ phải chọn 2 cái đúng không? Bởi vì ở đây nhóm các bạn có 4 người thôi. Dạ, có một bạn chọn 2 cái. Thảo luận nhanh lên nha, bởi vì cô sắp sửa đóng background room rồi. Dạ, dạ. Cô đổi rồi hả? Đổi rồi, nói cái đổi tôi cũng được. Đổi cái nào nữa? Cái nào cũng có thể bị hủy được, nên là nhân như chung sau đó rồi nó chẳng có lợi ích gì hết. Không phải, nhưng mà ý là thì mình chỉ kết bảo quản thôi, ví dụ là cậu bọc cái gì đó lại á, hoặc bọc với cái hòm á, bọc với cái hộp gỗ cũng được. Nói chung là mình chỉ cần nêu lên cái tác dụng của nó thôi. Cái đồng hồ chôn lắm gì. Cái mà tôi thấy cái mà a copy of today's newspaper á, cái đó giống như kiểu là mình chôn xuống thì để mai mốt mà có người đào lên thì người ta đã biết là mình chôn vào ngày nào á. Hai sẽ mở được. Hả? Chăm bên mà. Discuss in English, please. I want to burn money so that money becomes coin. Cái đồng xu cổ đọc là cái gì cô? Ancient coin. Ancient coin. Discuss nhanh nào, chuẩn bị đóng room nào. And have you finished? Chưa cô. Will choose corns because after a long time, maybe the corn will be become untapped and more valuable, and I can use it as a memory. Thật ra không hiểu luôn á. Là cái tiền đó sau một thời gian dài thì nó sẽ thành đồ cổ và nó sẽ có giá trị hơn. Mình có thể dùng nó để làm vật trưng bày hoặc kỷ niệm cũng được. Đúng rồi, cái vật trưng bày hoặc kỷ niệm mình có thể nói cho đồng hồ luôn nè. Nhưng mà vật trưng bày là exhibition hả? Trưng bày sao không có ta?
Không có ta. Ủa chứ hồi nãy mình nói tiếng Anh từ gì? Cái của tôi là cái gì vật kỷ niệm, Xong memory, tôi nói là kỷ niệm thôi à. to share the memory đúng không? Để lưu giữ kỷ niệm. Còn exhibit là vật trưng bày. Trưng bày. No, em thích là cổ. Hello cô. Hello các bạn. Em thích là cổ. Ok. Còn trưng bày thì người ta sẽ dùng cái từ display hoặc là từ show. Show. Display là trưng bày nhưng mà nó đâu có nói về vật cô. Không, tức là cái vật trưng bày em tra từ điển thấy là showbiz hoặc là exhibit. Còn hoặc là display object. Còn ok, exhibit. Nhưng mà thường cái từ exhibit người ta sẽ dùng cho triển lãm nhiều hơn, trưng bày những cái đồ vật ở trong triển lãm, chứ người ta không dùng cho cái trưng bày kiểu như là trưng bày ở nhà. Chưa ạ? Exhibition là triển lãm đúng không? Đúng rồi, exhibition là triển lãm. Thế các bạn dùng cái từ display là được rồi, không nhất thiết là phải dùng cái từ exhibit đâu. Display hả cô? Dạ. Display. Ở trong từ điển nó có một từ nữa là showpiece. Cái này bị trâu. Xong chưa? Tạm. Đó, giật mình. Điện thoại của bạn nào vậy? Rung to quá. Have you finished? Các bạn đã thảo luận xong chưa? Trời ơi, bạn nào có thể tắt cái Zoom đi được không? Giật mình quá. Nhóm mình thảo luận xong chưa các bạn? Đi đâu hết cả rồi? Chưa thì cô cũng phải đóng room mà thôi. Nhóm mình xong chưa các bạn? Dạ rồi ạ. Ok, vậy cô sẽ đóng room vào nha. Dạ. Nào, từng nhóm một sẽ nói ý kiến của mình nha. Nhóm 1 có bạn Như Quỳnh, Xuân Quỳnh, Trung Hiếu và Nhật Linh. Mời nhóm 1. Từng ai nói của người này đúng không cô? Ai nói của người đó cũng được. Now, which will you bury under the ground? I bury under the ground my money, so it's become ancient coins and valuable over time.
and I will burn it underground. A memory stick with music and films, because when it is buried it will be strong for a long time, and later we can look back on what happened in this past. Thank you. So you chose a memory stick and a coin, right? Yes. Now next one. Three more. What are you going to bury under the ground? I will bury under the ground a child of food, which would be interesting if historians found it later. They would guess what it was after on this year and what it means for the history of local history. Okay, thank you. Next one. Xuân Quỳnh. Nhật Linh. Em vừa nói rồi đó cô. Em nói vậy, đầu tiên đó cô. Vậy thì là Như Quỳnh và Xuân Quỳnh. I will bury or bury. Bury a clock under the ground because Why? I think I just wanted the clock will maybe they will know about culture, about the time. So in the future, there is no clock, huh? Maybe. Okay, thank you. Now, Như Quỳnh, please. Rabbit and berries because I want to keep rabbit and stuff in the future. Như Quỳnh, cô không nghe rõ em nói gì, em có thể nói to lên được không? Dạ, cô nghe chưa cô? Rồi, bây giờ cô nghe rồi. Dạ. I will bury under the ground the rabbit and berries. The drawing and diaries, okay. Why? To keep drawing a souvenir in the future. And I want to keep my own memory from my diary. Yes. Thank you. Okay, group 2. Lan Anh, Thành Nguyễn, Viên Hương, Thu Hà. Hello. Who will be the first one? Yes. I will bury under the ground is a copy of today's newspaper. Why? Because it has them to know more famous events that happen, like artists, movies, or anything related to life, so they can get closer and better understand everyday life, our life. Yes, thank you. Now next one. I will bury underground money. Why? Because to know
what was the minister system like then? And what is the money macrum? That's all. Okay, thank you. Next one, please. Working memory. This question is for the film. For they want what to say what do they watch and what do they with what do they with music. Okay, thank you. Now group 3. Gia Lâm, Quỳnh Như, Tĩnh Tài, Tường Vi, please. Hello, group 3. Yeah. I will bury underground corns because after a long time, maybe the corns will become intact and it's become more valuable, and I can use it as memories displays. That's all. Thank you. Next one. I will choose a menu from a restaurant buried under the ground because they can see what foods have been eaten in the past. Yes, thank you. Next one, please. Tĩnh Tài, please. Quỳnh Như, please. Wilbury, travel and diary. Why? Why? Because it can take my memory, take back my memory, and what make me become today. Thank you. And Quỳnh Như. Where is Quỳnh Như? Where is she? She's not here. Okay, thank you. Thank you very much, class. Okay, let's move on. Now, can you please look at the picture? What can you see from the picture here? How many people can you see? 2 people. Yeah, 2 people. What are they doing, do you think? I think play game. Yeah, playing games. Okay, so do you know what game is it? Have you ever played this kind of game? Yes. Yes. And do you know the name of the game? I don't remember the name. Okay, thank you. So when do you think this photo was taken? I think it was in 19th decade. Yeah, 19th decade. Thank you. So now look at the game in the photos. So what are the differences between the game in the photo and the modern video games today? Simple graphic. Simple graphic, yes. Anything else? As I know, it is the first game in the world. The first thing, really? Okay, and anything else? So look at the screen. Is that a computer screen or not? Look at the screen of the game.
Is that a computer screen? Yes or no? No, No. So what screen is that? it is television screen. Yes, it is a TV screen. Okay, so that is one of the different things. Okay, thank you. So modern games normally you play on computer and smartphone, right? But in the past, you have no computers and smartphones, so you have to use a TV set to play the game. Okay. Now let's move on. Yeah. And okay, there are two people are playing an old-fashioned video game. Okay, and a TV screen and handset device. Okay, and it is in the 1970s. Okay, and the differences between the modern and the game in the photo is that black and white, yeah, two-dimensional. So that is a simple graphic, yes, and connected to the handset by a lid. So there you go. That is how the games in the past and games nowadays are different. Now you have to read the timeline of a video gaming and answer the questions below. Please take a picture of the question here, please. Mời các bạn chụp hình của cái câu hỏi này rồi chúng ta sẽ chuyển sang phần bài đọc. Have you finished? Yes. Okay. Now you have 2 minutes to read and answer the question in the previous exercise. Now read and listen, please. Trước khi đọc các bạn chụp hình cái phần bài đọc này đã rồi chúng ta sẽ cùng đọc trả lời. Các bạn chụp hình xong chưa? Dạ rồi. Nào mời các bạn chúng ta sẽ cùng nghe đọc theo và tìm câu trả lời. Track 87. Unit 11A. A timeline of video gaming. The first video games appeared in the 50s and 60s, but the first really successful game was Pong, which came out in 1972. People said that they had never seen anything like it before. It was one of the first home video games that you played against another person for points. When people remember playing video games in the late 70s and early 80s, they often think of Space Invaders. That's because everyone was talking about it at the time. People of all ages said they loved it. Much smaller video game devices became available in the 90s. For example, you could take the Game Boy with you anywhere. It had lots of different games, including Tetris, which was the most popular. Many gamers said they played Tetris for hours and weren't able to stop. At the beginning of the 21st century, Nintendo said they were working on a new type of gaming device and that they would produce games for the whole family to play. The device was called a Wii, and, unlike other video games, the games were active, and you could do exercise in your living room. The Wii became popular with a new group of people, the over 50s.
Okay, so question number 1. Which video games does it mention? Low. Now question number 1. What is your answer? Low there. Space Invader. Which video games does it mention? Bond game. Terrorist. Yeah, the Pong. Anything else? Pong. Pong and Tetris. Tetris. Invader. Yeah, Fly Invaded. Anything else? Tetris. Yeah, Tetris. We. Okay, thank you. Do you remember or know about any of the games? Trong những cái game đó thì bạn có biết cái game nào hay không? No. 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 Tetris. Okay. Tetris. Tiếng Việt là cái game gì vậy các bạn nhỉ? Game xếp hình. Yeah, game xếp hình đó. Có bạn nào chơi cái đó hay không? Có. Okay, so does anyone still play these games today? Có bạn nào hiện tại bây giờ mà vẫn còn chơi những cái thể loại game đó hay không? Yes or no? Yes or no? No? Em không chơi game. Không ai là gamer ha? Quên thế. Okay, so you have Pong, Space Invaders, Tetris, We. Okay, your own answer. Okay. Now read the article again. Are these sentences true or false? Bây giờ bạn sẽ đọc lại và trả lời xem là những cái câu này true hay là false. Okay. Now number 1. Is that true or false? True. True. Yes. Number 2 is True. True. yes. Number 3. False. Yes. Number 4 is False. number 5. True. 5 is true. Good job. Number 6. True. Yes. Okay. Thank you. Now, today you're going to study about verb and preposition. Okay. Các bạn sẽ học cái gì ạ? Động từ đi cùng với gì kia? Preposition là gì các bạn? Quy giới từ. Yes, that's right. Okay. Nhưng mà hôm nay chúng ta chỉ học một số các cái cụm từ như vậy thôi, chứ không phải học toàn bộ tất cả những từ của verb và preposition. Okay. Many verbs are often used with a preposition. Rất là nhiều động từ sẽ thường đi với một gì ạ? Với từ when you learn a new verb, try to also learn the different prepositions you can use it. Thì khi mà các bạn học một động từ thì các bạn nên học luôn cả những cái gì ạ? Giới từ đi kèm nó. Được chưa? Okay. Ví dụ như từ play, chúng ta sẽ có play with, play against, play for, play in. Được chưa nào? Okay. Nào ở đây chúng ta sẽ có verb preposition combination. Động từ và giới từ. Okay. Some verbs can be followed by different prepositions. Một gì ạ? Một số động từ có thể có gì ạ?
nhiều giới từ đi kèm, đúng không ạ? Đây. Và ở đây là các cái gì giới từ mà người ta hay gặp khi mà động từ đi với các cái từ. Đầu tiên đấy là about. About thì có những động từ như là complain, hear, know, read, speak, talk, think. Tất cả những cái này là các bạn sẽ phải học thuộc thôi. Làm bài tập nhiều, tập nhiều thì các bạn sẽ nhớ. Chứ không có cái cấu trúc nào để cho nó không có cái cách nào để cho các bạn nhớ hết những cái này cả, bởi vì nó rất là nhiều. Được chưa? Okay. It is possible to have more than one preposition with noun combination after above. Tức là đằng sau một động từ chúng ta thường có thể có một gì ạ? Giới từ, sau đó là một cộng với một gì? Danh từ. Ví dụ chúng ta sẽ có câu I spoke to the manager. Spoke là động từ này, to là giới từ này, the manager là danh từ này, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ có là gì? Động từ, giới từ, danh từ. Last week about the problem. About là giới từ thứ hai và the problem là giới từ thứ hai. Vậy ở đây chúng ta sẽ có hai cụm giới từ và gì? Danh từ đi đằng sau động từ. Được chưa ạ? Thì cái này là các bạn sẽ phải nhớ thôi. Nếu như mà từ nào các bạn không nhớ nghĩa thì tốt nhất là các bạn nên tra từ điển để biết chắc chắn nghĩa của nó là gì. Ở đây các bạn sẽ học giới từ, động từ đi với giới từ đầu tiên đó là with. Ở đây các bạn sẽ có là gì? Acquaint with là gì đây ạ? Quen với, đúng không ạ? Agree with biết rồi đúng không? Associate with là gì ạ? Liên kết, kết nối. Associate with, vâng, cộng tác với. Okay. Hoặc là gì ạ? Kết nối, hoặc là gì? Liên kết. Talk with thì biết rồi này. Confuse with là gì? Nhầm lẫn. Là gì ạ? Là nhầm lẫn. Nhầm lẫn với cái gì đó. Nhầm lẫn. Ok. Discuss with biết rồi này. Clutter with. Clutter là gì đây các bạn? Bừa bộn. Bừa bộn. Ok. Lộn xộn. Được chưa ạ? Thì đó là một số động từ thôi chứ không phải là toàn bộ luôn. Compare with các bạn biết rồi đúng không ạ? Tiếp theo chúng ta sẽ có giới từ thứ hai mà các bạn sẽ học trong bài ngày hôm nay, đấy là about. About thì các bạn sẽ có think about, worry about, ask about, be concerned about, argue about, care about, know about, dream about. Không có từ mới đúng không ạ? Be concerned about là gì đây các bạn? Quan tâm. Yes, okay. Giới từ tiếp theo các bạn sẽ học đấy là on, agree on. Agree with thì thường sẽ là agree with somebody, đồng ý với ai đúng không? Agree on thì sẽ là agree on the best course of action, tức là agree on something. Okay. Blame on có nghĩa là gì ạ? Đổ lỗi. Đổ lỗi, ok. Comment on biết rồi. Congratulate on biết rồi. Count on là gì đấy? Dựa vào. Ok. Elaborate on. Gì ạ? Kỹ lưỡng. Ok, tỉ mỉ, kỹ lưỡng. Ok, rely on. Dựa vào. Yeah, dựa vào. Rely. Ok, và work on thì các bạn cũng biết rồi đúng không ạ? Tiếp theo là giới từ for. Work for.
Work for thì thường là work for một công ty hoặc là work for ai đó, đúng không ạ? Apologize for, biết rồi. Apologize for bằng với gì ạ? Bằng với sorry. Ask for, biết rồi. Blame for. Blame on thì đằng sau đó các bạn phải dùng với một gì ạ? Tân ngữ chỉ người, đúng không ạ? Nhưng mà blame for thì các bạn sẽ phải dùng với một tân ngữ chỉ vật, đúng không ạ? Như thế nên cẩn thận. Care for, okay. Keep for, là keep for là gì đây? Giữ à? Giữ dùng, đúng không ạ? Và prepare for biết rồi, thank for biết rồi. Okay. Now, nhiệm vụ của các bạn sau đây sẽ là gì ạ? Điền từ vào ô trống. Number one, what is your answer? With. With. Okay. Number two. Out. About. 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 Number three. For. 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 Number four. On. And Yes. Number five. with. With. And the last one you have? With. With. Nào bây giờ các bạn sẽ phải làm việc theo nhóm và các bạn sẽ phải đặt câu hỏi, đặt câu hỏi và trả lời cho 6 câu hỏi sau đây. Mời các bạn chụp hình và chúng ta sẽ chia nhóm pair để các bạn hỏi nhau nào. Now please take a picture. Have you finished? Yes. Ok. Các bạn sẽ take turn để hỏi chứ không phải chỉ có một người hỏi một người trả lời đâu nha. Các bạn sẽ ở trong nhóm 2 người nha. Ở đây có thừa ra một bạn vì thế một nhóm sẽ có 3 người. Okay, now please join room. Ask and answer about the question, please. You can ask me. Cô vô cầm mấy mắt cho cô. Yes. Cứ hỏi nhau thôi, không cần phải để ý gì tới cô đâu. And which video games are more people talking about these days? Bình ơi, phản hồi đi Bình à. I think cooking. Hả? Cooking. Bà hỏi tôi đi.
Do you often play video game with friends? Thì hỏi mấy câu dưới á, để đỡ mất. How much do you normally pay for a video game on 80,000 đồng. How much do you spend on video game every month? Every month I usually spend 10 hours for video game. When you leave the house, what do you Lan Anh, Gia Lâm, where are you? Hello, giờ đây cô. Now ask and answer, please. Hello, Lan Anh. Hi Lâm. Do you often play game with friends? Yes, I often play video game with friends. And you? I usually play game with my friend. Which video game are most people talking about their days? These days. I think people talking about this day. Hay day. How much do you normally pay for video games on your phones? I don't have to pay because it connects to Wi-Fi and in which video game are most people talking about this day? I think it's the Legends of Legends. How much do you normal pay for a video game on your phone? Ok, hỏi lại ta. Hỏi câu 6 luôn hả? Hay là hỏi là lại câu 5? Không, hỏi lại câu 5, hỏi lại câu 5. When you leave their house, what do you always take with you? I always take with list and money and my phone. That's all. Yes. So, Hỏi đi. some people think video games are bad for you. Do you agree with them? Trả lời sao ta má? Không kiểu giống như chờ chút nha, tôi đi sạc pin điện thoại, sạc pin máy tính nha. Kiểu giống như là người ta hỏi mình là trả bao nhiêu tiền mỗi tháng cho cái game đấy. Rồi là chi bao nhiêu tiền đúng không? Trời, tôi chơi game nên mà biết trời. Vậy thì phải bịa ra thôi chứ sao giờ? I spend on 200,000 đồng. When you leave the house, what do you always take with you? When I leave the house, You ask me. Okay. When you leave the house, what do you always take with you? I always take my phone with me. Anything else? Just a phone. Just a phone. So if you need to buy something, how can you buy it? I will phone from my friend. Maybe. So I have a phone. I will phone someone to help me.
Okay, next. Some people think video games are bad for you. Do you agree with them? No, I don't agree with them because video game make me more. Trung Hiếu Thành Nguyễn, where are you? I'm here. Yeah. Dạ. Các bạn nói đi chứ, đang ngồi làm chi ạ? Hỏi và trả lời xong chưa vậy? Dạ rồi. Hỏi lại cô nghe coi. Dạ. Ai hỏi ai trả lời nè. Thì bà hỏi. Tôi hỏi hả? Trả lời. Okay. Do you often play video games with friends? No, I don't. I often play video game alone. How about you? I usually play video game alone, but sometimes I usually sometimes I play game with my friend. Sometimes rồi vậy, còn usually là sao? Em đọc lộn cô. Sometimes. Yeah. Hỏi tôi đi. What video games are most people talking about these days? Hiện ra một cái tên đi. I think video game most people talking about this day is the Liên Quân Mobile. Okay. And you, Thiên Hương? I often play Homescare. Homescare. How about Thành? I think more people are talking about this day is LOL. So how much do you normally pay for a video game on your phone? Hiếu? My video game in my phone it's for free. Okay, thank you. Okay, thank you. Bình thường các bạn khi mà người ta hỏi một số những câu mà các bạn không có nắm được thông tin thì các bạn có thể tự nghĩ ra thông tin để trả lời. Ví dụ như là gì ạ? Do you often play video games with friends? Nếu như bạn không có chơi game thì bạn cũng phải nói là yes. Tốt nhất là như vậy. Bởi vì nếu bạn trả lời no thì đến lúc càng câu về sau các bạn càng không biết trả lời như thế nào. Which video games are more people talking about these days? Dạo gần đây thì mọi người thường hay nói về cái game nào đúng không ạ? Thực ra cái câu này có nghĩa là cái game nào hiện nay đang là phổ biến ở
đất nước bạn, đúng không nào? Thì ở đây các bạn có thể nói một cái game bất kỳ mà các bạn thích thôi, không nhất thiết là phải đúng là cái game mà nó đang thịnh hành hiện nay ở đất nước bạn, đúng không nào? Hoặc là ở trên thế giới. Vậy thì ở đây các bạn có thể nghĩ ra được những cái game nào nhỉ các bạn nhỉ? Có những game nào các bạn biết? Kể cô nghe. Now, what games do you know? Yeah, League of Legends, gì nữa? Candy Crush, Yeah, Flappy Bird, Flappy Bird, okay. Không nhất Puzzle. Yeah, không nhất thiết là những cái game đấy nó phải nổi tiếng, mà các bạn chỉ cần kèm một cái tên thôi. Người ta chỉ cần biết một cái tên thôi các bạn ạ. Tại vì nhiều khi giám khảo hỏi bạn, người ta cũng chẳng biết cái game đó là cái game gì luôn á. Vì thế chỉ cần một cái tên để cho các bạn có thể trả lời thôi. Được chưa nào? Okay. How much do you normally pay for a video game on your phone? Thì cái này các bạn tùy, các bạn muốn trả lời bao nhiêu cũng được, đâu có nhất thiết là phải là, bởi vì đâu có chơi game nên là không biết là phải trả bao nhiêu đâu, đúng không ạ? Ngày xưa có bạn nào chơi game chân Dinh không? Có ai chơi game chân Dinh không? Có ai chơi khu vườn trên mây không? Không ai chơi. Dạ Có à? Có bao giờ nạp cạc không? Có. Có. Rẻ nhất là cái cạc bao nhiêu tiền? 100.000. Bao nhiêu? 20. 20.000 đúng không? Dạ. Đó. Thì đó, các bạn có thể nói là gì? I spend gì? 20,000 Việt Nam đồng per month, hoặc là gì 200,000 Việt Nam đồng per month. Tùy các bạn muốn nói bao nhiêu cũng được, chỉ cần một con số, được chưa ạ? Ok. Rồi. How much do you spend on video games every month? Cái câu số 3 là trả tiền cho cái gì ạ? Game ở trên điện thoại, và cái câu số 4 là trả tiền cho game online. Video games đó. Có thể là mua đĩa chơi game cũng chính là một cách trả tiền, đúng không ạ? Có thể là gì ạ? Chơi game online và nạp tiền vào để chơi thì cũng là một cách trả tiền. Bạn dùng cách nào cũng được, bạn nói cái nào cũng được, bạn chỉ cần một con số, tổng số tiền là bao nhiêu là ok, được chưa nào? When you leave the house, what do you always take with you? Ủa, cái này tại sao lại trả lời? Có bạn nói chỉ cầm mỗi cái điện thoại, còn những thứ khác thì sao? Đúng không? Thì các bạn có thể nói là gì? Cầm theo gì? Backpack. Backpack là gì các bạn? Cái túi. Ba lô, đúng không? Trong cái backpack ấy nó sẽ có cái gì? Điện thoại này, money, ví này, đúng không? Và trong ví sẽ có tiền này, có thẻ sinh viên này. Bởi vì nếu như bạn đi ra ngoài đường mà những cái lúc mà bạn cần sử dụng đến thẻ sinh viên hoặc chứng minh nhân dân mà bạn không có thì bạn lấy đâu ra, hoặc là trên đường mà bạn cần phải tiêu tiền thì bạn phải làm sao? Cần bạn nói là bạn cầm theo mỗi cái điện thoại là không có ổn xíu nào, đúng không ạ? Ok, thì đó chính là những cái gì ạ mà các bạn cần trả lời. Nếu như các bạn nữ nữa thì sẽ có gì nữa? Make up gì? Có thêm đồ make up nữa đúng không? Thì đó là những cái mà các bạn sẽ tìm hiểu, đúng không? Some people think video games are bad for you. You agree with that? Thì cái này các bạn sẽ có hai hướng, một trả lời agree, hai trả lời disagree. Agree nó bad bởi vì sao? Chơi game thì nó sẽ gây cái gì các bạn? Nghiện. Đúng rồi. Đầu tiên sẽ là gây nghiện, đúng không ạ? Đó. Tiếng Anh nghiện là gì? Từ nghiện tiếng Anh là gì các bạn? Addicted. Yeah. Addicted. Ok. Nhưng nếu mà dùng addicted đằng trước sẽ phải là dùng với to be, đúng không ạ? To be addicted. Ok. Rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ có chơi game mà còn gây cái gì nữa?
Tốn tiền. Đúng rồi, waste money, waste time, đúng không? Gì nữa? Chơi game còn gì nữa? Ảnh hưởng gì nữa nào? Ảnh hưởng sức khỏe đúng không? Khi mà ảnh hưởng sức khỏe thì game nó gây cái gì đấy các bạn? Đâu rồi? Ảnh hưởng sức khỏe thì game nó gây cái gì? Gây Cận. Yeah, ảnh hưởng đến mắt này đúng không ạ? Đúng chưa? Rồi sau đó thì là sao? Dễ gây bệnh gì? Béo phì. Bởi vì lúc nào chúng ta cũng chỉ ngồi trên ghế và chơi game thôi mà đúng không ạ? Ít vận động, ít đi lại vì thế làm sao ạ? Gây béo phì đúng không? Béo phì tiếng Anh là gì? Tiếng Anh béo phì là gì các bạn? Low obesity. Các bạn biết từ đó không? Obesity. Rồi ngoài ra game nó còn gây cái gì nữa các bạn? Sao lãng công việc, sao lãng việc học đúng không ạ? Ảnh hưởng đến việc học hành. Thì đấy chính là những cái bad points khi mà các bạn chơi game. Còn good points khi các bạn chơi game đó là gì đấy các bạn? Good points trong việc chơi game là gì? Những mặt tốt trong việc chơi game là gì đây? Thì Entertainment. Yeah, entertainment này, entertain này. Sau đó là gì? Relax này, đúng không? Rồi gì nữa? Thực ra chơi game các bạn cũng có thể học được ngôn ngữ. Đúng rồi, bởi vì khi mà các bạn chơi game bằng tiếng nước ngoài thì các bạn sẽ học được tiếng nước ngoài nữa đúng không? Nhất là với những cái game mà các bạn có thể vừa chơi và vừa nói chuyện với người chơi khác. Thì đây cũng chính là một cách để cho các bạn là gì đây? Kết bạn này, học hỏi về gì? Ngôn ngữ đúng không ạ? Game còn giúp cho các bạn có một cái gì ạ? Kỹ năng nữa, đó chính là kỹ năng làm việc nhóm. Đúng không? Khi mà các bạn cùng chơi và cùng làm một nhiệm vụ gì đó theo nhóm thì các bạn sẽ phải kết hợp với những người chơi ở trong nhóm đó để làm sao ạ? Hoàn thành cái nhiệm vụ đó đúng không? Vì thế nên đó chính là những cái gì mặt tốt khi mà các bạn chơi game. Được chưa nào? Ok. That's it. Đó, khi trả lời thì các bạn nên trả lời như vậy, được chưa nào? Chứ không phải là game lúc nào cũng chỉ có mặt xấu đâu ạ. Nào mời các bạn sang phần tiếp theo. Hôm nay chúng ta sẽ học về phần bài câu trực tiếp, gián tiếp. Đây. Now, ở đây các bạn sẽ có là gì? Câu trực tiếp, gián tiếp. Thì chúng ta sẽ có hai cách gọi. Một đấy là reported speech, hay là gì ạ? Direct và indirect speech. Ok. Thì ở đây các bạn sẽ học về câu gián tiếp. Câu gián tiếp thì là gì đây? Refer to a sentence reporting what someone has said. Là một câu tường thuật lại điều mà gì ai đó vừa mới nói, thì chúng ta sẽ dùng được gọi là câu trần thuật hay còn gọi là câu gián tiếp. Đây. Quy tắc chung cho câu trần thuật đó chính là gì? Ở trong tất cả các câu, the quotation marks and the comma immediately before the first quotation mark are removed. Tất cả những dấu câu, dấu phẩy này hoặc là gì, dấu gì, hoặc kép hoặc đơn thì đều phải được bỏ hết ở trong câu trần thuật. The word that is usually inserted after the reporting verb. Từ that thường thì sẽ được đặt ở gì ạ? Sau cái động từ chỉ gì đây? Trần thuật, đúng không? There are certain changes to be considered. Có một số các cái sự thay đổi khác nữa mà chúng ta sẽ được học ở dưới đây. Nào mời các bạn sang phần tiếp theo.
Nếu như mà động từ để trần thuật nó ở thì hiện tại thì chúng ta không cần phải thay đổi thì. Mặc dù đôi khi chúng ta vẫn phải thay đổi gì ạ? Đại từ I sang she hoặc là từ I sang he. Hay ví dụ ở đây chúng ta có câu I like ice cream thì các bạn sẽ phải viết thành gì? She says she likes ice cream. Nếu như động từ ở quá khứ thì thường cái câu đó sẽ phải thay đổi thì. Hay ví dụ chúng ta sẽ có là I like ice cream, nhưng mà cái câu này chúng ta nói từ ngày hôm qua rồi thì sẽ phải nói là gì ạ? She said she liked ice cream. Okay. Ở đây các bạn sẽ có với câu trần thuật thì các bạn sẽ phải biến đổi thì, đúng không ạ? Ở đây direct speech có nghĩa là câu gì ạ? Câu trực tiếp, đúng không? Và gì? Indirect speech có nghĩa là câu gián tiếp. Nếu như mà cái câu đó động từ chia ở hiện tại đơn thì các bạn sẽ phải biến đổi nó sang thành quá khứ đơn. Nếu như bạn tường thuật trực tiếp ngay tại chỗ thì các bạn không nhất thiết phải đổi thì. Okay. Hiện tại tiếp diễn thì phải thành quá khứ tiếp diễn. Present perfect thì gì đây các bạn? Present perfect là thì gì các bạn? Hello. Hiện tại hoàn thành, đúng rồi. Hiện tại hoàn thành thì sẽ phải đổi thành quá khứ hoàn thành. Hiện tại hoàn thành tiếp diễn thì sẽ phải đổi thành quá khứ hoàn thành tiếp diễn. Quá khứ đơn sẽ phải đổi thành quá khứ hoàn thành. Quá khứ tiếp diễn thì thành quá khứ hoàn thành tiếp diễn. Quá khứ hoàn thành thì giữ nguyên không đổi. Và quá khứ hoàn thành tiếp diễn cũng không đổi. Được chưa nào? Một số các cái thì khác mà chúng ta sẽ phải đổi ở trong câu trần thuật. Đó chính là đầu tiên từ will sẽ phải đổi thành would, can thành could, must thành have to, shall thành should, may thành might. Được chưa? Các trạng từ chỉ thời gian và nơi trốn các bạn sẽ phải chuyển đổi nó. Now sẽ thành then, today thành that day, here thành there, this thành that, this week thành that week, tomorrow thì các bạn sẽ phải đổi thành the following day, the next day hoặc là the day after. Next week thì các bạn sẽ phải đổi thành the following week, the next week hoặc là the week after. Yesterday thành the previous day, the day before. Last week, the previous week, the week before. Ago thành previously hoặc là gì? Before. 2 weeks ago thành 2 weeks previously hoặc 2 weeks before. Tonight thành that night. Last Saturday, the previous Saturday, Saturday before. Next, cứ chỗ nào mà có last thành previous hoặc là before. Còn next thì thành gì? Following hoặc là gì? The next hoặc là gì? Saturday after. Ví dụ đầu tiên các bạn sẽ có đấy là I went to the theater last night. Sẽ phải thành gì? He said he had gone to the theater the night before. Thì ở đây I sẽ phải đổi thành he hoặc là she, đúng không ạ? Phụ thuộc vào gì ạ? Cái câu đó người ta bắt đầu bằng cái gì các bạn? Tiếp theo, when động từ chia ở quá khứ, vì thế sẽ phải lùi thì thành quá khứ hoàn thành, đúng không? Và lúc đó cái câu của các bạn sẽ thành là gì? He said he had gone. Được chưa? To the theater giữ nguyên. Last night sẽ phải thành gì? The night before.
I'm staying here until next week thì sẽ phải là he said he were staying there. I am staying là hiện tại tiếp diễn sẽ phải đổi thành quá khứ tiếp diễn. Were staying. Here thì sẽ phải đổi thành there. Okay. Next week thì sẽ phải thành the following week. Được chưa nào? Đổi đại từ ở trong câu trần thuật. Ở trong câu trần thuật thì mỗi một câu thì các bạn sẽ phải nhìn xem đại từ của nó sẽ phải đổi như thế nào. Ví dụ ở đây các bạn sẽ có là gì? I run 5 km every day. She. Thì đây she. Vì thế cái I ở kia các bạn sẽ phải đổi thành she, đúng không ạ? Thì vì thế sang câu trần thuật thì sẽ là she ran 5 km every day. Các bạn sẽ phải đổi một số các cái gì ạ? Đại từ. Those thành these thành those này, this thành that này, here thành there này, đúng không ạ? Thì cái này các bạn phải nhớ. Một số các cái động từ trần thuật thì chúng ta sẽ có hai động từ mà các bạn hay sử dụng nhất, đó là từ gì ạ? Said, told và gì? Ask. Ask chỉ dùng cho câu hỏi thôi, đúng không ạ? Còn said, told là hai cái các hay dùng nhất. Ok, được chưa nào? Với told thì các bạn thường phải có tân ngữ đi kèm. Ví dụ Lynn told me she felt tired. Ok. Với said thì thường sẽ không có tân ngữ đi kèm. Ví dụ Lynn said she was going to teach online. Được chưa? Ok. Nếu như đằng sau said mà có một tân ngữ thì chúng ta sẽ phải có to đi kèm. Ví dụ Lynn said to me that. Được chưa? Thì tân ngữ ở đây chính là me. Vì thế các bạn phải thêm to vào. There are many other verbs we can use apart from said, told and asked. Có một số các cái động từ khác mà chúng ta sẽ sử dụng ngoài said, told và asked. Và những động từ này được gọi chung là gì ạ? Reporting verbs. Đây là những động từ mà các bạn hay gặp, được chưa? Với câu hỏi gián tiếp thì các bạn sẽ có, đầu tiên các bạn có câu hỏi trực tiếp, đấy là she said, where is she going? Thì ở đây các bạn sẽ thấy câu hỏi trực tiếp thì sẽ có dấu phẩy ở đằng sau said này, có dấu ngoặc kép này, có dấu hỏi chấm này, đúng không? Nhưng sang dạng câu hỏi gián tiếp thì lúc này các bạn chỉ còn là gì? He asked where she was going. Không còn dấu phẩy, không còn hỏi chấm, không còn ngoặc kép nữa. Được chưa? Và trật tự từ trong câu cũng thay đổi. Với câu hỏi trực tiếp thì là where is she going? Câu hỏi gián tiếp thì thành where she was going. Thấy trật tự từ thay đổi không? Và tiếp theo nữa là gì ạ? Thì của các động từ cũng thay đổi. Thì ở trong câu này các bạn sẽ thấy thay đổi thứ nhất đấy là thì này. Thay đổi thứ hai là đại từ này. Possessive adjectives là gì đây các bạn? Possessive adjectives. Adjectives là gì? Tính từ sở hữu. Yeah. Adjective là tính từ, còn possessive là sở hữu. Vì thế cả cái cụm này có nghĩa là tính từ sở hữu. Tính từ sở hữu trong tiếng Anh chúng ta sẽ gồm những từ nào các bạn? His, her, your, my, được chưa? Our, their. Thì đó chính thức gọi là gì? Tính từ sở hữu. And adverb of time and place change in statement. Trạng từ chỉ thời gian và nơi chốn cũng được thay đổi nữa. Sang tiếp theo thì với câu hỏi gián tiếp thì sao? Gì? Cấu trúc câu từ dạng câu hỏi thì chuyển sang dạng câu gì ạ?
khẳng định, đúng không? Có đúng là cái câu she was going thì đấy là câu khẳng định, đúng không các bạn? Okay. The question mark is omitted in the indirect questions. Trong câu hỏi gián tiếp thì các bạn sẽ bỏ cái gì ạ? Dấu hỏi chấm đi. Ở trong câu nói bình thường thì cái từ say sẽ phải chuyển thành dạng gì ạ? Động từ gì ạ? Dùng để hỏi, đúng không ạ? Ví dụ he said, where is the station? Ở đây cái từ said này và sau đó người ta cho ngoặc kép, đấy là câu nói trực tiếp, đúng không? Chuyển sang gián tiếp thì cái từ said không còn dùng là said nữa mà dùng là ask. Ok, đúng chưa? Và sau đó là the where the station were, chứ không phải là where is the station nữa. Ask can be followed by the person addressed. Được chưa? Ask các bạn có thể sử dụng ngay sau gì ạ? Cái người mà chúng ta đề cập tới. Ví dụ he asked what have you got in your bag, sẽ phải thành là he asked. Câu này các bạn có thể cho me hoặc không cho cũng được. What I had got in my bag. Thì có phải là động từ ask đứng ngay đằng sau chủ ngữ he không? Chưa nào? Ở đây chúng ta có hai cụm từ, đó là gì ạ? Wonder hoặc là gì? Want to know. Thì chúng ta sẽ không sử dụng nó ở trong gì ạ? Câu gì? Gián tiếp. Mà chúng ta sẽ phải dùng với từ ask. Ok. Ví dụ he say Mary when is next train. Thì sẽ phải hỏi là gì? He asked Mary when the next train were. Okay. Với câu hỏi có từ để hỏi WH question. Thì ở đây câu hỏi có từ để hỏi các bạn biết rồi đúng không? Bắt đầu bằng WH word. Why didn't you put on the brake? Okay. Thì thường thì chúng ta sẽ có cấu trúc đấy là gì ạ? Chủ ngữ cộng với ask, sau đó là đến WH word, sau đấy là gì? Inversion of subject order, tức là gì ạ? Đảo vị trí của gì? Chủ ngữ và gì? Động từ trong câu đi. Thay đổi gì? Đại từ, thời gian, địa điểm và cả thì nữa. Thì lúc này chúng ta sẽ có he asked her why she hadn't put on the brake. Đúng không? Đầu tiên là chủ ngữ he, sau đó là đến ask, sau đó là WH word why, sau đó là đến gì ạ? Đúng ra why ở câu trực tiếp sẽ là why didn't you put on the brake, nhưng lúc này chúng ta sẽ bỏ gì ạ? Trợ từ đi và chúng ta sẽ có là gì ạ? Chủ ngữ đằng sau why luôn. Sau đó didn't you ở thì quá khứ thì phải đổi thành quá khứ hoàn thành. Didn't you put thì lúc này sẽ phải đổi thành hadn't put on the brake. Okay. She said what do you want thì sẽ phải đổi thành she asked what they wanted. Được chưa? Trường hợp này mình có thể đổi là she asked me what I wanted. Được bạn, bởi vì ở đây bạn sẽ phải xem là đằng sau cái ask kia hoặc trong cái văn cảnh đó thì nó là cô ấy đang nói chuyện với mình hay cô ấy đang nói chuyện với họ để sử dụng cho chính xác. Được chưa nào? Yes no question. Câu hỏi tiếp theo ở trong câu trực tiếp gián tiếp đó là câu yes no question. Ví dụ chúng ta có câu hỏi trực tiếp là can you pass me the salt? She asked. Thì cũng có cấu trúc là đầu tiên là chủ ngữ rồi sau đó cộng với ask. Lúc này khác với WH question là các bạn không dùng WH word ngay sau từ ask, các bạn sẽ có hai từ để dùng thay thế. Một là từ if, hai là từ whether. Sau if và whether thì các bạn sẽ dùng câu gì ạ? Câu gì? Câu khẳng định.
câu khẳng định, đúng rồi. Và lưu ý là trong cái câu này các bạn cũng vẫn phải đổi gì ạ? Đại từ, đổi gì? Thời gian, nơi trốn và đổi cả thì nữa. Vậy thì cái câu can you pass me the sword? She asked. Lúc này sẽ đổi thành she asked if I could pass her the sword. Thì có phải là can sẽ phải đổi thành could không? Đúng không ạ? Và pass me ở bên trên kia và đó là cô ấy nhờ tôi đưa lọ mũi cho cô ấy. Vì thế lúc này chúng ta không thể nói là pass me được, mà chúng ta sẽ phải đổi đại từ thành pass her. Ok. Hoặc câu tiếp theo, is anyone there? Ok, he asked. Ở đây cái từ there các bạn lưu ý nhé. Here thì mới đổi thành there thôi nhé. There đã là there rồi thì không có đổi thành there hoặc là từ here đâu nhé. Lưu ý. Câu hỏi của nó sẽ là he asked if hoặc là whether anyone was there. Okay. Một số ví dụ nữa cho các bạn. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ có he said can you swim and I said no. Thì đây chính là câu trực tiếp này. Sang câu gián tiếp thì sẽ là he asked me if I could swim. If và whether dùng giống nhau như nhau, vì thế các bạn dùng if hoặc whether đều được chưa nào? And I said I couldn't. Được chưa? He said will you have time to do it? And I said yes. Thì lúc này sẽ là he asked if I would have time to do it. And I said that I would. Will thì thành would đúng không ạ? Và câu trả lời của câu will you have time to do it thì sẽ phải là yes, I will đúng không? Vì thế sẽ phải thành cái that I would đúng không ạ? Tương tự như vậy với câu bên trên. No, I said no kia thì sẽ phải no I cannot thì sẽ phải là no I couldn't. Được chưa nào? Tiếp theo chúng ta sẽ có command, request, advise, order. Command, request, advise, and order là câu gì đây các bạn? Command, request là câu gì? Đề nghị đúng không? Đúng không? Ok, nhưng mà đây chúng ta sẽ dùng nó ở dưới dạng gì ạ? Động từ của gì? Reported speech. Ok, thì các bạn sẽ có là gì? Với các động từ này thì đằng sau, với các động từ command, request, advise đằng sau đó các bạn sẽ phải có một tân ngữ. Tân ngữ có thể là gì? Người, có thể là vật tùy. Sau đó là đến infinitive. Ví dụ các bạn có câu là gì ạ? He said lie down Tom. Thì sang câu gián tiếp sẽ là he told Tom to lie down. Được chưa? Thì ở đây chúng ta sẽ có là gì ạ? He told kia chính là gì ạ? Chủ ngữ cộng với gì? Reporting verb. Tom kia chính là gì? Object đúng không? Và gì? Infinitive chính là gì? To lie down. Được chưa? Hay hoặc là gì? He said get your coat Tom thì sẽ thành gì? He told Tom to get his coat. Okay. Command, request và order chính là câu đề nghị. Được chưa? Còn advice là đưa ra lời khuyên đúng không ạ? Stir it with your spoon, his sister said. Stir là gì các bạn? Khuấy. Yeah, khuấy. Hãy khuấy nó bằng cái thìa của bạn đúng không? Và his sister advised him to stir it with a spoon. Được chưa nào? Với câu đề nghị hoặc là câu gì ạ? Ra lệnh, câu mệnh lệnh gì ạ? Ở dạng phủ định thì các bạn sẽ có don't swim out too far boys thì sẽ thành I warned hoặc là I told the boy not to swim out too far. Thì ở dạng trần thuật này các bạn chỉ việc thêm not đằng trước infinitive thì nó sẽ ra dạng câu phủ định thôi. Được chưa? Ví dụ chúng ta sẽ có câu là gì? Close the door. Đúng không?
Close the door thì chỉ có là gì thôi, ra lệnh thôi, đóng cửa vào đúng không? Thì lúc này sang dạng câu trần thuật thì sẽ là he told me to close the door. Còn ở dạng phủ định là don't speak thì sẽ là he told me not to speak. Được chưa? Tiếp theo sang câu gì ạ? Đề nghị lịch sự đúng không ạ? Shall I bring you some tea? Sẽ là he offered to bring me some tea. Được chưa? Shall ở đây chính là câu gì? Offer đúng không ạ? Suggestion gợi ý này. Shall we meet at the theater? Chúng ta hãy gặp nhau ở gì đây? Ở nhà hát đúng không? He suggested meeting at the theater. Đây. The son said to his mother. Okay. I shall never be rude to you thì sẽ phải là gì? The son promised. Lúc này là promise chứ không phải là gì ạ? Told hoặc là said nữa đúng không ạ? Why has the clock stopped? Tại sao đồng hồ bị gì? Dừng lại. Thought Peter. Và Peter đang gì ạ? Đang suy nghĩ như vậy thì sẽ là Peter wonders why the clock has stopped. Ông Peter đang phân vân không hiểu tại sao mà cái đồng hồ nó lại bị dừng lại đúng không ạ? I said they have gone out. I informed that they had gone out. Informed ở đây có nghĩa là gì các bạn ạ? Lâu. Lâu đây. Mọi người đi đâu hết rồi? Động từ inform ở đây có nghĩa là gì các bạn? Để thông báo à? Vâng, đúng rồi. Thông báo hoặc là cho ai biết về cái gì đúng không ạ? Exclamation in indirect speech. Exclamation là câu gì đấy các bạn? Hello. Exclamation là câu gì các bạn? Câu cảm thán. Đúng rồi, câu cảm thán. Thường câu cảm thán sẽ bắt đầu với what hoặc là how đúng không ạ? Thì ở đây các bạn sẽ có he said what a dreadful idea or how dreadful. Được chưa ạ? Dreadful là gì đây các bạn? Lưu. Câu là grateful kiểu như là tuyệt vời. Ok. Một gì ạ? Ý kiến rất là gì ạ? Tuyệt vời đúng không? Ok. Thì ở đây các bạn sẽ có là he explained that it was a dreadful idea. Ok. Nhưng mà dreadful ở đây nó là có nghĩa là khủng khiếp chứ không phải tuyệt vời đâu. Vì thế tra lại từ điển đi nhà. Nếu như mà các bạn muốn gì ạ? Give an exclamation of delight, disgust, horror, relief or surprise thì chúng ta sẽ dùng với những câu như thế này đúng không ạ? Delight thì bằng với từ happy đúng không ạ? Disgust thì là gì đây ạ? Disgust, horror, relief. Disgust là khủng khiếp đúng không? Horror là gì? Sợ hãi đúng không? Okay. If the exclamation is followed by an action with an exclamation of delight, disgust. Được chưa ạ? Thì nếu như mà đằng sau cái câu cảm thán mà có gì hành động thì chúng ta sẽ có cái mẫu câu sẽ được viết như sau. Đó là gì? With an exclamation of delight hoặc disgust. Sau đó là đến gì? Chủ ngữ và sau đó là đến động từ.
Ok, tiếp theo một số những cái dạng câu cảm thán khác chúng ta sẽ có là good, marvelous, splendid, vân vân, thì sẽ là gì? He gave an exclamation of pleasure hoặc là gì? Satisfaction, đúng không ạ? Hoặc là gì? With an exclamation of disgust, she turns the program off. Được chưa? Thì đây các bạn sẽ có hai cách nói, một là gave an exclamation of hoặc là with an exclamation of cái gì đó. Được chưa nào? Một số cái mà các bạn cần lưu ý ở đây đó là gì? He said thank you thì sẽ phải thành là he thanked me, chứ đừng nói là he said gì ạ? Thank gì? Me, như thế là sai. He said good luck thì sẽ phải là he wished me luck. He said happy Christmas thì sẽ là he wished me a happy Christmas. Đó. He said congratulations thì sẽ phải là he congratulated me. Một số những cái động từ mà nó có thể sử dụng trực tiếp với cái từ đó thì các bạn đừng dùng với là he said that sau đó để cộng với cái từ đó, thì cái cấu trúc của bạn nghe nó rất là không có được gì ạ hay lắm, giống như kiểu người nước ngoài mà nói tiếng Việt đấy, đúng không ạ? Người ta sẽ không nói là cái gì ạ, cái ly bị rơi, mà người ta nói là gì ạ, cái ly bị ngã, đúng không ạ? Đó, thì những cái này các bạn cần lưu ý. Ở cái dạng câu mix của câu trần thuật chúng ta sẽ có, ví dụ ở đây các bạn sẽ có I don't know the way, do you? He asked thì các bạn sẽ phải nói là he said he didn't know the way and asked her if she knew it. Okay. Đây là hai câu ghép lại với nhau, vì thế các bạn sẽ phải làm sao ạ? Sẽ làm sao biết nó ở dạng hai câu trần thuật. Okay. He said someone is coming. Get behind the screen. He said that someone was coming and told me to get behind the screen. Được chưa nào? Rồi, nào chúng ta sẽ có một phần thực hành với cái phần reported speech này. Chúng ta sẽ chia ra làm 3 nhóm. Bởi vì hiện tại bây giờ các bạn đang có là 18 mà trừ đi 1 là còn 17. Chúng ta sẽ có hai nhóm. Đây nào, sẽ có là hai nhóm và thôi. Ok. Hai nhóm 6 và một nhóm 5. Cô chia nhóm luôn. Mỗi một bài ở trong nhóm sẽ đều phải trả lời nha. Ở đây các bạn sẽ có Diệu Linh, Gia Lâm, Lan Anh Như Huỳnh, Phạm Hồ Như Quỳnh. 5 bạn này sẽ là một nhóm này. Phạm Xuân Quỳnh, Quế Anh, Tấn Tài, Thành Nguyễn, Phạm Thị Phương Thảo, Thiên Hương. Các bạn sẽ là nhóm 2. Diệu Linh ở nhóm 1 nha. Và những bạn còn lại thì sẽ ở nhóm 3. Gia Hân, Thu Hà, Trung Hiếu, Tường Vi, Quỳnh Như, Nhật Linh. Các bạn đã nhớ nhóm của mình chưa các bạn thân mến? Lâu. Hello there. Dạ. Các bạn đã nhớ nhóm của mình chưa? Nhớ. Cái này nó lại cô xíu. Chuyển sang cái kia, tại sao cái này nó lại mất mấy cái thông điểm?
Nào mời các bạn nhìn lên cái màn hình này. Chúng ta sẽ có ở đây mỗi một ô này sẽ có một số điểm khác nhau đúng không ạ? Nhiệm vụ của các bạn là chọn ô lấy điểm. Ok. Riêng cái phần present continuous sẽ có 2 ô mà các bạn không được chọn bởi vì ở đấy nó sẽ không có câu hỏi. Thì các bạn sẽ chọn cái ô nào để đọc cái ô đó. Ở bên dưới đây có 3 nhóm đúng không? Team 1, 2, 3. Các bạn cô đọc đến nhóm nào thì nhóm đấy sẽ trả lời. Nếu như mà các bạn trả lời không được, cô sẽ đếm ngược, được chưa ạ? Nếu như cô đếm ngược mà các bạn vẫn không trả lời được thì cái nhóm tiếp theo sẽ có quyền trả lời và cái nhóm tiếp theo sẽ có quyền lấy điểm của cái nhóm trước đó. Các bạn đã hiểu chưa? Dạ rồi. Nào mời nhóm 1. Các bạn sẽ chọn cái gì đây? Simple present 500 hay simple past 500? Group 1. Simple present. Simple present mấy trăm? 300. 300 ha? Yes. Okay, here you are. Now, câu này bạn sẽ phải viết sao? Không nói nhanh cô đếm ngược, nhóm tiếp theo sẽ có quyền trả lời đó nha. Five, 4. Lenido says we needed to speak more English in class. We needed to speak more English. Okay, set. Ở đây các bạn có thể xem that vào đúng không ạ? Okay, set that we needed. Bởi vì ở đây nó có tân ngữ như thế, các bạn sẽ làm sao ạ? Có that đúng không ạ? Ok, không được điểm rồi, sorry. Now group 2. Group 2. Nhóm 2 đâu? Simple past 400. Yeah. Ernest said that we hadn't drunk anything at the show. Cho nói lại này. Again, please. Ernest said Hadn't. Cái gì hadn't? Okay, 5, 4. They hadn't drunk anything at the show. Okay, they hadn't drink. Okay. No, not hadn't drink. Sau hadn't thì bạn sẽ phải dùng cái động từ ở gì ạ? Verb 3 đúng không? Không. Didn't thì sẽ phải thành quá khứ. Kia là didn't là quá khứ đơn thì sẽ phải thành quá khứ gì? Hoàn thành.
thành đúng không ạ? Okay, no point, sorry. Group 3. Group 3. Nhóm 3 chọn nào? Đâu hết rồi? Present. Present perfect 400. Present perfect 400 ha. Now, what is your answer? Hello. Group 3. Hello. Mấy đang đứng không có vô được. Ồ, các bạn khác đâu? The student said that they haven't studied this grammar subject yet. Subject Đây gì Linh? They happen. Đây là thì gì Linh nhỉ? Dạ, quá khứ ẩn thành. Không, cái câu này là ở thì gì đây? Câu này đang ở thì gì đây? They happen. Hiện tại hoàn thành. Hiện tại hoàn thành thì sẽ phải đổi như thế nào vậy? Về quá khứ hoàn thành ạ. Đúng rồi, vậy thì sẽ là they hadn't study this grammar just yet. Okay. Yeah, they hadn't studied. Group mấy ấy nhỉ? 3. Okay, 400. Wait for group 3. Now, group 1. Group 1, please. Group 1 là em chọn Will Can 400. Now, group 1. Hello. Group 1 là em chọn Will Can. Will Can. Bao nhiêu điểm? Dạ 400. 400. Okay, here you are. Now. Thưa cô, trả lời là And it said that my brother and I would take the test on Friday. Okay, thank you. So, okay. Is that correct or not? Bạn ấy trả lời đúng chưa cả lớp? Chưa. Phải thay đổi cái gì ở đây? Đổi sang he với his, đổi trịch. Yeah. Đổi he với his đúng không ạ? Không thể nói là my brother được mà sẽ phải là gì ạ? His brother. Okay. No point, sorry. Now, next one. Group 2. Group 2, please. You can 200. 200. Here you are. Now, what is your answer?
Dito. Dito. Dito gì đây ạ? I talked to Vito that I'm going, I will be there. Nếu bạn dùng I thì đã đúng hay chưa ạ? Chưa. Dạ chưa. Chưa, sẽ phải là gì đây? He. He hoặc là she đúng không? Thì sẽ là gì đây ạ? He go in, he would be there. Going, he would be there. He going kia thì sẽ phải là he gì? He was going. Yeah, he was going. This was going. Yeah, okay, good job. Thank you. What group are you? 1 or 2? Group 3 á cô, em đang nói. Group 3 hả? À. Okay, thank you. Vậy là group 3. Group 3 đã thắng đúng không ạ? Ok. Nào bây giờ mời các bạn, chúng ta sẽ ra chơi một lát rồi chúng ta sẽ quay lại nha. Ok, xem nào. 3 giờ. Các bạn sẽ quay lại lúc 3 giờ 35 nha. Được chưa nào? Ok, let's have a break.
Hello class. Hello. Mọi người đâu hết cả rồi? Sao Diệu Linh có những hai account về Diệu Linh? Dạ, đợt xưa tại em mới thử qua cái laptop đó cô. Nào bây giờ mời các bạn nhìn vào phần slide sau đây và làm phần bài tập dưới đây. Các bạn vừa mới học về câu trực tiếp gián tiếp đúng không nào? Nào mời các bạn nhìn vào cái bảng grammar dưới kia. Match the sentences with the reported speech from 1 to 4. Okay. So now, what is A? Low. A, B, C, or D? Is A is number 1, 2, 3, or 4? 2. Number 2, yes. What is B? Number 3, yes. C is 4. 4, and last one is number 1, right? Yeah. Okay, now let's move to exercise 7. Okay, now you have to complete. Now move back to exercise 6. Can you please take a picture? Now please take a picture and then you're going to do exercise 7. Have you finished? Hello? Yes, yes. Okay. Now, exercise 7. Now, present simple. So, reported speech. So, what tense are you going to use here? Past simple. Past simple. Past simple. Yes. Okay, now past continuous. So, direct speech you have. Present continuous. Present continuous. Number 3. Past perfect. Past perfect. Yes. Past perfect. And number 4. Will. Will. Good job. Will. Now you're going to do exercise 8. Okay, so what is number 1? Love. Voice. Yes. Number 2 is? What is number 2? Want. I want. I want. Yes. Number 3. Play. Playing. Number 4. They were planning. Planning. Yes. Number 5. Have gone. Have gone. Number 6. He had bought. Had bought. Number 7. Will play. Will play. Number 8. Would change. Good job. Thank you. Now, exercise 9 and 10. Okay. Now you have to listen and write down what they say. Are you ready? Yes. Okay. Now please listen. Track 88.
Unit 11A. I need the TV for my game. I'm watching a really interesting program. But I want to get to the next level. You're always using the TV. I haven't watched it for ages. I'll play it later. Okay, so do you want to listen again? Hello? Yes. You want to listen again? Yes. Yes. Okay, one more time. Track 88. Unit 11A. I need the TV for my game. I'm watching a really interesting program. But I want to get to the next level. You're always using the TV. I haven't watched it for ages. I'll play it later. Okay, so what is number 2? Watching really interesting program. Yes, number 3 is? But I want to get to the next level. Number 4? You are always using TV. I haven't watched it for ages, okay? Number 5 is? Play. Number 5, what is number 5? Play it later. Play it later. Okay. Now you have to rewrite all the sentences in exercise 9 into reported speech. Okay, so number 2, what is number 2? Let us see, we're watching a really interesting program. Yes. Number 3. Just wanted to get to the next level. History. Number 4. He says that he was always using the TV. And that she. And watch it. And she. Watch it or hadn't watched it. Yes, hadn't watched it for ages. Number 5. He would play it later. Okay, good job. Okay, so now you are going to move to speaking. You have to work in pairs, ask and answer this question. And you have to note down your partner's answers, okay? Now, can you please take a picture of these questions, and I'm going to divide you into groups. Have you finished?
Nào các bạn chụp hình xong chưa các bạn? Hello. Have you finished? Okay. Now you're going to work in pairs. Ok, các bạn sẽ làm việc theo cặp. Để chơi nào. Diệu Linh, Mỹ Loan, Xuân Quỳnh, join your room please. Hello, Diệu Linh. Mỹ Loan, Xuân Quỳnh, please join the room. Tao mới bị out ra một xíu. Đang làm nè. Đang làm. Now ask and answer, please. Vậy cái gì? Giờ tao hỏi mày nha Linh. Tại vì nãy tao với Vi hỏi rồi. Dạ cô ơi, tại hồi nãy em mới bị cái mạng bên nhà em nó không ổn định á, em mới out ra cô, nên là em chưa kịp chuẩn bị á, nên là cô cho hai bạn kia trả lời trước được không ạ? Ok. Dạ. Vi ơi, tụi bạn nói tiếp đi. Dạ. Tụi bà nói trước đi. Ok. Ủa giờ nói tiếp cái hồi nãy hả? Đúng rồi, hình như tới tôi hỏi đúng không? Đó, tới bà hỏi á. Nó có nổi không? Có một thời it's just sometimes it's just very famous. Má nãy hữu gì nãy tao mở thêm máy tính tao nói cái bên máy tính ngay luôn, là tao đang join ở bên máy tính rồi rất Hello. Ask and answer please. Yeah. Do you often play any of these games? Yes, in my free time. In your free time you play it? And sometimes I under the pressure. In your gì? And you can ask me. Quyền mày hỏi tao đi thì. Do you often play any of this game? Actually, I don't like playing video games so much, but I play Candy Crush and Carol. Candy Crush is a kind of game. Good job. What type of the games do you prefer? Game or computer games. So, do you often play any these games? I often play game. Game gì? Computer game. What kind of game do you prefer?
không biết Đúng rồi. game gì hết. Không, nếu Đúng không? nếu mà tao hỏi mày câu này thì mày thì tao phải hỏi tiếp, rồi sau đó mày hỏi được là tao câu 2 với câu 4, và sau đó là câu 4 là hai đứa cùng trả lời. Là sao? Cái gì vậy? Game nào đi? I often play fighting game. Play fighting game. Ừ. Cái này rồi. Giờ hỏi lại nha bà. Giờ bà hỏi 2 câu xong đến tôi hỏi ngược lại bà nha. Ok. What sort of game are popular in your country? I think board game is popular in my country. Do you often play any of the game? Yes, I do. I play with my friend. Bà viết vô cái đúng rồi, có cái này mà quên. cái chat á. What? Chờ xíu nha. Rồi, ok. Thấy chưa? Rồi. Hỏi trả lời cho. What sort of games are you popular in your country? In the country, I think popular play Homescape. Do you often play any of these games? Yes, I do. What type of games do you prefer? Game hay là sao vậy? Cái tên. Ủa nhớ hồi nãy là mày hỏi tao cái tên game rồi, giờ có phải trả lời lại không? Đó thì mày nói mày hay thường chơi Uno á. I often play. You know. And you? Yes, I usually play game. What type of game do you prefer? In my country, bà ghi lại nha. Tôi đang ghi nè. I don't often play Candy Crush Saga. And Từ often play Candy Crush gì? Crush Saga. Hả? Candy Crush Saga. Bà đi Candy Saga Crush. hả? Ừ. Là cái tên của cái trò chơi đó đúng không? Đúng rồi. Candy Crush. Không, Candy Crush thôi. Sao nữa? Thích cái nào hơn đi? I prefer computer game. Rồi. Câu số 4. I think people will play computer game in the future. Fine, Tài. Where are you? Why don't you speak? Hello? Dạ. Ủa sao hai bạn không nói gì vậy? Dạ đang nói với cô. Đang nói với cô thì tắt microphone.
Dạ, Dạ, sẽ dạ hỏi dạ. bạn what sort of game are popular in your country? In my home tour, I choose to Mario and Sky Garden. What sort of game are popular in your country? In my country, computer game is very popular. And what sort of game are popular in your country? A sort of game popular in my country. Lan Anh, Trung Hiếu. Yeah. Where are you? Yes, I'm here. Hi Hiếu. Hi Lan. What sorts of game are popular in your country? In my country, computer game is very popular. And your countries? I think so. Do you often play any of these games? Yes, I often play computer game. I usually Okay, so Tường Vi, can you please tell me about your partner? Có một số bạn vẫn chưa ra, chờ xíu em. Okay. Now Tường Vi, can you please tell me about your partner? Bạn gì? Quên tên mất tiêu. Cô vậy là hỏi qua lại hả cô? Hỏi qua lại và sau đó thì mình take note mà. Cô có nói rồi mà ta. Tường Vi, bạn của em là bạn Diệu Linh và bạn Như Huỳnh đó Vi. Dạ, Như Huỳnh cô. Okay, so tell me about your friend. Dạ. Alo Như Huỳnh. Nghe nè bà. Ok, giờ hỏi lại mấy câu hồi nãy đó bà. Ủa cô ơi, vậy là bây giờ em nói về bạn Vi, rồi bạn Vi nói về em hả cô? Đúng rồi. Là Vi bà nói về tôi đó bà. Đúng rồi Vi, chứ không phải bây giờ bạn hỏi lại bạn Huỳnh đâu bạn Vi. Ủa? Chết cha. Quên không nốt lại ha? Dạ quên. Okay, so Như Huỳnh, can you please tell me about your partner? My partner likes board game and she prefer play on her phone and she sings that
playing computer games are more popular in the future. Thank you. Now let's see. Ngọc Mai and Quế Anh, can you please tell me about your partner? Ngọc Mai and Quế Anh, please. Yeah. Tell me about your partner, please. Yeah. Quế Anh said Candy Crush was popular in her country. She doesn't often play Candy Crush. She prefers computer games and she thinks people will computer in the future. People will what? Computer game in the future. Okay, thank you very much. Thank Yes. you. Okay, now Gia Lâm, can you please tell me about your partner? I am partner popular game in their countries. We often computer game. Legend of Legends. Type of game. Action and tactical game. Okay, thank you. Thank you very much, class. Okay. Thực ra thì game không phải lúc nào cũng phải là computer game thì mới là game đâu các bạn. Những cái game truyền thống cũng có thể gọi là game được, đúng không ạ? Game truyền thống thì các bạn có thể là có gì? Chơi cờ, đúng không? Gì nữa? Đuổi bắt, play tag, đúng không? Okay, tic tac toe, đó là cờ caro, đúng không ạ? Ok, thì ở đây chúng ta sẽ có là gì ạ? Đây sẽ có phần sample answer cho các bạn thấy này. Okay, chess is very popular in my country. I don't play chess very often. I prefer computer games. People will play chess online in the future. Đúng không ạ? Thực ra thì từ trước đến giờ cờ vua thì lúc nào cũng là một trò chơi, một cái game mà khá là thịnh hành trên thế giới, và người ta còn có hẳn một cái cuộc thi cho cái môn cờ vua đó, đúng không ạ? Và cờ vua đã được chơi rộng khắp thế giới và tương lai thì sẽ chơi với gì ạ? Máy tính. Và thực ra thì chúng ta hiện tại thì nhiều nhà khoa học cũng đã làm ra các cái con robot mà chơi được trò cờ vua rồi đó, đúng không ạ? Tương lai không phải chỉ có máy tính mà còn có thể chơi gì ạ? Chơi cờ với cả robot nữa. Ok, thì ở đây đó là với cái bạn kia bạn nói vậy, đúng không ạ? Và bây giờ chúng ta sẽ phải tường thuật lại. Và khi tường thuật lại thì các bạn sẽ phải dùng với thì, đổi thì đi, đúng không ạ? Quá khứ hết, đúng không? Thì thế không thể nói là she say hoặc là she doesn't like hoặc là she likes được, mà các bạn sẽ phải nói là didn't hoặc là sat, đúng không ạ? Aniko said that chess were very popular in her country. Sad she didn't play chess very often. Tức là các bạn chỉ việc trần thuật lại cái câu của người ta thôi, được chưa nào? Okay. Thank you. Now let's move on. Now 11B, message from the past. Okay, so now put this type of communication into two categories in the table. Ở trong cái bảng kia chúng ta sẽ có hai dạng câu, đúng không ạ? Hai dạng từ đó là gì? Personal và public communication, tức là giao tiếp về cá nhân và giao tiếp với gì ạ? Cộng đồng, đúng không ạ? Bây giờ các bạn sẽ chọn từ để điền vào hai cái bảng kia cho phù hợp. Không có cái từ nào mà các bạn không biết, đúng không ạ? Sticky note biết không ạ? Sticky note là cái gì các bạn?
lưu Để nhớ à. để nhớ. Đúng rồi ạ. WhatsApp message các bạn có biết không? WhatsApp message thì thực ra nó cũng giống như là cái messenger của cái Facebook mà thôi. Được chưa nào? Now please put the words into the two categories. Now with personal thì các bạn sẽ có những từ nào đây? Personal thì sẽ có gì đây? A leader or card. A letter or card. Anything else? On conversation. Phone conversation. Yes. Anything else? A A sticky note on the fridge. Sticky note on the fridge. Yes. And A text message. Text message. yes, text message. And WhatsApp message. WhatsApp. Message. yes. Okay. Anything else? An email. An email. Okay. And the rest they are for public, right? Okay, so let's see. So there you are. These are your answer. Okay. Đây là phần câu trả lời cho các bạn. Được chưa nào? Okay. Email các bạn có thể là email cá nhân hoặc là cũng có thể là email nhóm được, đúng không ạ? Được chưa nào? Thì chúng ta sẽ có email thì sẽ là gì ạ? Cả personal và public. Như vậy chúng ta sẽ có Facebook page. Okay. Now let's move on. Now you have to work in pairs. Which type of communication in exercise 1 are normally used for these messages? And give your answer. Now please take a picture of this one and move on to the next exercise. Mời các bạn chụp hình và sau đó thì chúng ta sang phần bài tiếp theo. Các bạn sẽ trả lời. Cô sẽ hỏi random. Now, to tell someone you are getting married, các bạn sẽ dùng cái loại hình gì đấy? When you want to tell someone you are getting married, A phone conversation. a phone conversation. Anything else? A text message. Yes. And WhatsApp. Letter. a letter or email. Yeah. Anything else? WhatsApp message. That's A newspaper. newspaper. A newspaper? Okay. Maybe they are stars. Yeah. Okay, so why do you use a letter or card to tell someone you are getting married? Appreciate. Một sự trân trọng. Formal way, right? To invite someone. Okay, so why do you use text message? Why? Tại sao các bạn lại nhắn tin nhỉ? To remind our relative, remember the date. Yes, thank you.
Now, when you want to say there is a new president, so what kind of communication are you going to use? A presentation and a radio program. A radio program, yes. Anything else? Presentation, a newspaper. Newspaper. A Facebook page. Facebook page, yes. Okay, thank you. And why do you use those kind of communication? To spread for all people in the country. Yes, that's right. Thank you. Now, when you want to thank someone who lives in another country for a present, what kind of communication are you going to use? An email. Letter, an email, anything else? Text message. A phone conversation. Phone conversation, text message. Okay. So why do you use text message? To express our appreciation. Thank you. So why did you choose phone conversation? To express our appreciation directly. Directly. Ủa, như vậy thì text message cũng là directly mà. Nhưng mà text message is less formal than phone conversation, right? Now, when you want to ask your brother to feed the cat while you are on holiday, so how you are going to communicate? Hello. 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 A phone conversation and a text message. Okay. Sometimes can be Facebook page, right? Because you know, people nowadays use Facebook more often than the phone, right? So there you go. And cái này là mình có đối tượng sẵn là do brother, tại sao mình lại dùng Facebook page mà you are on holiday mà bạn đâu có nhà đâu, đúng không? Bởi vậy mình dùng phone conversation với text message đúng không? Yeah, đúng rồi. Nhưng mà nhiều khi để mà cho nó tiết kiệm, bạn đang, ví dụ bạn đang đi nước ngoài chẳng hạn, đúng không? Mà bạn nhắn tin về hoặc là gọi điện về thì nó rất là gì, tốn kém, đúng không? Và thuận tiện nhất là chỉ có là gì, Facebook page thôi, đúng không? Facebook page là em nghĩ như kiểu là đăng một bài viết trên Finme á. No, Facebook page, ví dụ như là cái trang Facebook cá nhân của bạn cũng được gọi là Facebook page. Thì cái đó thì bạn có đăng bài viết lên trên đó không? Không, đúng không? Ví dụ như là ở trong cái phần bài này bạn có thể viết là gì? Anh nhớ cho mèo của em ăn nhé, và em tag cái tên của gì ạ? Của anh trai em vào đó thì nó cũng chính là một cái gì? Một cái bài đăng trên Facebook page, đúng không? Bạn đã hiểu chỗ này chưa? Dạ. Okay. Now when you want to share some family holidays photo, how are you going to share? Facebook page. Facebook page. Anything else? Email. Email. Đây là đang share cho mọi người, gửi email thì gửi cho ai vậy? Email mình có thể gửi cho bạn bè, người thân. Okay, thank you.
To tell a group of people about a new product. So how are you going to Advert. Advert. Yes, an advert. Okay, thank you. Thank you very much. Okay, so here sample answer for you. Number one, you have a letter or card. Okay. A phone conversation with close family. Okay. Tell parents face to face on the phone. An email or text message. Not formal. Okay. Facebook page. Thực ra nhiều người trước khi người ta cưới, người ta hay thông báo trên cái trang Facebook cá nhân, đúng không các bạn? Thế nên là Facebook page cũng thể để dùng để nói là các bạn chuẩn bị sắp cưới, đúng không ạ? Và a newspaper thường là cho gì ạ? Engagement, tức là gì ạ? Thông báo để làm gì đấy? Đính hôn. Đính hôn. Nhưng mà thường đúng là chỉ có người nổi tiếng thì người ta mới dùng đến gì thôi ạ? Chỉ có người nổi tiếng thì người ta mới dùng đến cái gì? Newspaper thôi, đúng không? Ok. Rồi tiếp theo với cái số 2 thì các bạn sẽ dùng newspaper radio program, bởi vì cái này là public news. Ok. Number 3, you are going to use a letter or card, of course, sticky note on the fridge, emails, text message, social network. Okay. Number 5, Facebook or WhatsApp. There you go. Those are your answer, maybe. Now look at the newspaper headline and the photo. Who do you think wrote the message? And what do you think the message says? Nào ở đây chúng ta sẽ có cái headline này và cái photo ở đây này. Okay. Now who do you think wrote the message? Ai là người viết cái thư này ạ? Viết cái tin nhắn này ạ? Lâu. Hello there. Now, who wrote the message? I think that is Sailor. Sailor? Okay, so what do you think the message says? Help me. Help me. Okay, thank you. Now you're going to listen to the news story about the message in the bottle and number the 3 parts of the story in the order you hear. Nào bây giờ các bạn sẽ phải nghe và sau đó thì sao ạ? Xem là gì? Mỗi một đoạn ở trong câu chuyện nó sẽ sắp xếp như thế nào? Chúng ta sẽ có 3 đoạn, đấy là A, B, C. Đoạn nào sẽ là đoạn 1, đoạn nào sẽ là đoạn 2. Okay. Now please listen and find out. Mời các bạn cùng nghe. Track 89, Unit 11B. Last week, the captain of a Scottish fishing boat pulled an old bottle out of the sea in one of his fishing nets. He told news reporters that he had been very curious when he'd seen the message inside. However, the message was a bit disappointing. It wasn't a love letter or a message from someone lost at sea. Instead, the writer said the message needed to be returned to an address. In fact, the bottle was part of a scientific experiment which had begun 98 years before, when scientists threw 1,900 bottles into the sea
in order to find out more about the movement of the oceans. It took nearly 100 years for someone to find this bottle. So, it's the oldest message in a bottle ever found. It's a world record. Of course, the history of messages in bottles goes back many hundreds of years. Over 2,000 years ago, the ancient Greeks put bottles in the sea to find out if the Mediterranean Sea and the Atlantic Ocean were connected. And sailors in World War I sent messages home by bottles. For example, one sailor in 1915 wrote a love letter to his wife. The message said that his boat was sinking and that he loved her. Do you want to listen again? Yes. Yes. Okay, listen again, please. Track 89, Unit 11B. Last week, the captain of a Scottish fishing boat pulled an old bottle out of the sea in one of his fishing nets. He told news reporters that he had been very curious when he'd seen the message inside. However, the message was a bit disappointing. It wasn't a love letter or a message from someone lost at sea. Instead, the writer said the message needed to be returned to an address. In fact, the bottle was part of a scientific experiment which had begun 98 years before, when scientists threw 1,900 bottles into the sea in order to find out more about the movement of the oceans. It took nearly 100 years for someone to find this bottle. So, it's the oldest message in a bottle ever found. It's a world record. Of course, the history of messages in bottles goes back many hundreds of years. Over 2,000 years ago, the ancient Greeks put bottles in the sea to find out if the Mediterranean Sea and the Atlantic Ocean were connected. And sailors in World War I sent messages home by bottles. For example, one sailor in 1915 wrote a love letter to his wife. The message said that his boat was sinking and that he loved her. Nào các bạn cho cô cái order của cái đoạn này xem nào. Sẽ là gì đây? Trật tự của các cái đoạn trong bài nói này là gì? Đầu tiên sẽ là gì các bạn? A, B or C? B. Okay. So we have number 1 is B, number 2 is C, and the last one is A. Okay, thank you. Mọi người đi đâu hết cả rồi? Tại sao im lặng quá vậy? Now please listen again and choose the correct option, please. Các bạn nghe lại và chọn đáp án đúng nha. Track 89, Unit 11B. Last week, the captain of a Scottish fishing boat pulled an old bottle out of the sea in one of his fishing nets. He told news reporters that he had been very curious when he'd seen the message inside. However, the message was a bit disappointing. It wasn't a love letter or a message from someone lost at sea. Instead, the writer said the message needed to be returned to an address. In fact,
The bottle was part of a scientific experiment which had begun 98 years before, when scientists threw 1,900 bottles into the sea in order to find out more about the movement of the oceans. It took nearly 100 years for someone to find this bottle. So, it's the oldest message in a bottle ever found. It's a world record. Of course, the history of messages in bottles goes back many hundreds of years. Over 2,000 years ago, the ancient Greeks put bottles in the sea to find out if the Mediterranean Sea and the Atlantic Ocean were connected. And sailors in World War I sent messages home by bottles. For example, one sailor in 1915 wrote a love letter to his wife. The message said that his boat was sinking and that he loved her. Now, what is number 1? C. Number 1, C. Yes. Number 2 is B. C. Number 2 is C. Sorry. Number 3 is B. B. Yes. Number 4 is A. A. Number 5. B. B. Thank you. Okay. Reporting verb say and tell. 2 động từ trần thuật các bạn đã được học rồi đúng không ạ? Okay. Now read the sentences in grammar box and answer these questions. Các bạn sẽ đọc cái gì ạ? Câu ở trong cái grammar box kia và trả lời. Now, which verbs report the words of someone? Which verbs report the words of someone? Động từ này. Yeah, told and said. Which reporting verb is followed by an object? Told. Yes, and verb is not followed by an object. We have said. Now choose the correct option to complete the conversation here. Number 1. Tell. Number 2. Said. Number 3. Say. 4. Say. 5. Said. 6. Told. Thank you. Now, report these messages using say or tell. Number 1. What is number 1? Say or tell. Oh, his lunch was in the fridge. She told him that his lunch is in the fridge. His lunch was in the fridge, not his. Number 2, he said that he was lost in the middle of the city. Yes. Number 3. Maria told John that she Lottie. That she had loved him for years. Okay.
Number 4. What is number 4? Hello. They said that they were waiting for you at the cafe. They said that they Were waiting. Waiting for. Không thể nào mà you được, có thể là for me, him, her, us, chứ không thể là for you được. Okay. I'll call you back later. They They told me that he would call me back later. Number 6. The message said that I need to phone his number. I needed I to need phone. it. Okay. Cái phần writing này các bạn sẽ viết ở nhà nha. Ok. Thế cô sẽ chuyển sang cái phần tiếp theo. Đây sẽ là phần example answer cho cái phần là ok, bài số 10 ở đây. Nhưng phần này thì các bạn sẽ phải exchange cái report and message. Nhưng mà bởi vì các bạn không ở trên lớp nên không thể nào exchange được. Mời các bạn xem phần bài 11C Stealing History. You are going to read an article which includes these words. Now match the people from 1 to 4 with the definition from A to D and the object 5 to 8 with the photo E to H. Các bạn sẽ nối định nghĩa từ vào các cái gì ạ? Từ đi số 1 cho đến số 8 phù hợp với từ A cho đến H kia, đúng không ạ? Now chúng ta sẽ có number 1. What is number 1? Số 1 là gì các bạn? Định nghĩa của số 1 là gì đây? A, B, C. G. G, yes. D. Number D. 2. What is number 2? B. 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 Yes, number 3 is C. number 4. A. A. Now, objects. You have number 5 is H. H. Number 6. F. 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 7. G. G. 8. E. E. Okay. Now, archaeologist. Tiếng Việt là gì các bạn? Nhà khảo cổ. Nhà khảo cổ học. Okay. Soldier biết rồi đúng không ạ? Soldier là gì đây? Binh lính. Yeah. Robber. Trộm. Yes. Collector. Người sưu tầm. Người sưu tầm. Tomb. Tomb là gì đấy? Yes. Statue. Tượng. Yeah. Painting biết rồi và pot là Bình cột. Bình lọ. yes. Okay, thank you. Now, please take a picture of the article. Mời các bạn chụp hình cho cái phần bài báo này và sau đó thì chúng ta sẽ cùng nghe và trả lời câu hỏi.
Các bạn chụp xong chưa? Dạ rồi. Mời các bạn sang slide tiếp theo. Xong chưa ạ? Dạ rồi ạ. Và đây là câu hỏi của các bạn, mời các bạn chụp hình. Xong chưa ạ? Rồi. Quay lại phần bài đọc. Nào mời các bạn, chúng ta sẽ cùng nghe đọc và sau đó đi trả lời câu hỏi nha. Now please listen and read. Track 90, Unit 11C. Stealing History. Abu Sir al-Malak is a place about 100 kilometers south of Cairo in Egypt. In ancient times, it was called Busiris. Busiris was one of ancient Egypt's largest cities, and it was famous for its architecture and buildings. Nowadays, there is only sand and stone, with one or two small villages nearby. But the area of Abu Sir al-Malak is still famous because of its history. When you arrive at Abu Sir al-Malak, you meet a lot of archaeologists from museums. These hard-working people are here to discover more about Egypt's history. Inside the old tombs, they can find pots and paintings which tell us more about this period of history. Surprisingly, there are also soldiers with guns who protect the archaeologists and the ancient tombs. That's because robbers often come to Abu Sir al-Malak and try to steal things. They can sell these historical items for large amounts of money to collectors around the world. Amal Farag is one person who wants to protect the area from the robbers. She works for the government, and her team are desperately trying to save the ancient objects at Abu Sir al-Malak. They are moving them one by one to museums and safe places. However, it's almost impossible to save everything. She shows me a tomb on the hillside. One day in 2012, she was working here with a colleague when she suddenly met three men. They were stealing some historical objects from a tomb. When they saw Amal and her colleague, they quickly ran away. Typically, robbers take the good pieces and throw away the rest. For every nice piece, says Amal, they destroy hundreds. It's wrong to think that stealing historical objects is a modern problem in Egypt. History books describe how people stole from tombs over 3,000 years ago. When Roman armies arrived in Egypt, they took gold and valuable objects back to Rome on their ships. And from the 16th to the mid-20th century, different countries controlled Egypt and took away statues and beautiful art. Nowadays, there are laws controlling the movement of historical objects to and from Egypt. Maybe one day the problem will be solved, but in the meantime, it continues, sadly, to be big business. Okay, question number 1. What is your answer? Question number 1. Is a place about 100 Busiris. What is number 1? Hello. Cô là
is a place about 100 kilometers south. No. What was the name of Abu Sir al-Malak in the past? Tức là cái địa điểm kia trong quá khứ tên nó là gì á bạn? Busiri. What was that? Again, please. Busiris. Osiris. Okay. Now, why was it famous? It was famous for its architecture and building. Yes. Number 3. People are here to discover more about its history. Its history. Okay. No, what sort of people work at Abu Sir al-Malak? Nó là gì ạ? Ai làm việc ở đó đúng không ạ? Người làm việc ở đó thì sẽ có là gì đấy? Nhà khảo cổ học đúng không ạ? Why do criminals come to Abu Sir al-Malak? To steal historical items. Yes, that's good. And number 5. To say the Asian object. To protect the area from the robbers. Rồi, nhiệm vụ của cô ấy là gì? Bảo vệ gì? Cái khu vực đó khỏi gì? Bọn trộm đúng không ạ? Now number 6. The robbers take some object to sell. What do they often do with the other objects? They throw away the rest. They destroy hundreds. Yes. In the past, who else has stolen from Egypt? Trong quá khứ thì ai đã ăn trộm đồ ở trong nước Ai Cập ạ? No. Roman armies and different countries. Yes. Okay. Why does the problem continue? It's big business. Yes, that's good. Thank you. Okay. Now, next one in here you have emotion words. Emotion words. Emotion là gì các bạn? Quá dễ rồi đúng không? Emotion là gì? Cảm xúc. Đúng rồi. Ở đây chúng ta sẽ có những từ chỉ cảm xúc đúng không ạ? Now, what extra words does the author use in the article? Trong cái phần bài đọc đó thì gì ạ? Tác giả đã dùng những từ gì ạ? Extra là gì? Từ thêm vào là những từ nào? Ở trong 3 câu này. Các bạn đọc để xem 3 câu mà tác giả đã viết thêm từ cảm xúc nào vào nào. Now, number 1. Thì các bạn Hard working. hard working. Đúng rồi. Number 2.
Number 2. Desperately. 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 Good job. Number 3. Sadly. Sadly. Okay, so why does the writer use these words? Các bạn biết lý do tại sao mà tác giả dùng những từ này không? Khi viết một bài viết mà người ta dùng từ chỉ cảm xúc để làm gì các bạn? Để thể hiện tình cảm, thể hiện quan điểm. Yeah, thể hiện cảm xúc, thể hiện quan điểm, đúng không ạ? Okay. The author uses adjective and adverb to show how he or feels. Okay. And to express emotional viewpoints. Okay. Now, sang phần tiếp theo chúng ta sẽ có một số các cái gì ạ? Expression với từ one. Một số phần cụm từ đi với từ one. Ở đây nhiệm vụ của các bạn sẽ phải xem từ câu 1 đến câu 5 thì sẽ ứng với từ câu A cho đến câu E nào nha. Now number 1. What is number 1? Hello. What is number 1? Number 1 is C. Number 1 is C. Good job. Number 2. D. D. Number 3. B. B. Number 4. A. Number 5. E. E. Okay, thank you. Ở đây các bạn sẽ có thêm một số các cái cụm mà đi với one thì nó sẽ có nghĩa như sau. Đây. Thì những cái phần này thì các bạn sẽ phải học thuộc thôi. Ở đây chính là cái phần cụm từ mà cô cho thêm. Bạn nào ồn nào có vẻ. Ok. Được chưa? Ở đây có cái từ nào mà các bạn không biết nghĩa không nào? Có cần giải thích không ạ? Hello. Hello. Có từ nào cần giải thích không các bạn? Không nói gì vậy? Dạ không. Dạ không. Dạ không cô ơi. Trời ơi. Đây sẽ là phần speaking cho các bạn để làm phần bài tập về nhà. Phần speaking này các bạn sẽ nói về một cái museum. Okay. You would like to open a new museum about your local town or city. Okay, make notes about the following. Được chưa ạ? Okay. Còn để dễ hơn thì cô sẽ yêu cầu các bạn nói về một cái bảo tàng đã có sẵn rồi chứ không nhất thiết là phải là open a new museum nữa. Thế nào? Ở đây chính là phần sample answer cho các bạn ở trong cái phần bài này. Ok. Rồi. Cái gì vậy? Ok. Nào. Bây giờ mời các bạn mở camera lên để cho cô điểm danh các bạn nào.
Các bạn nhớ làm phần bài tập trên MyELT nha. Đỗ Thị Vân Anh này. Huỳnh Anh. Nguyễn Hoàng Anh. Nguyễn Lan Anh. Dạ có. Nguyễn Thị Huế Anh. Dạ có. Trương Ngọc Quế Anh. Có. Quế Anh đâu? Dạ em cô. Nguyễn Khang Duy. Trần Thị Thu Hà. Dạ có. Đỗ Đại Hải. Trần Gia Hân. Dạ có ạ. Văn Nguyễn Gia Hân. Dạ có. Trần Trung Hiếu. Dạ có. Nguyễn Thị Lệ Huyền. Dạ có. Nguyễn Thị Lệ Huyền. Dạ có. Ủa sao tên là Galaxy vậy Lệ Huyền? Em dùng điện thoại nên chưa đổi tên đó cô. Mà Lệ Huyền hôm nay mới học buổi đầu tiên hay sao với Lệ Huyền? Mấy buổi trước em cũng có học nữa mà học nửa buổi tại em có việc. Nguyễn Như Huỳnh. Có hả? Nguyễn Thị Thuyên Hương. Dạ có. Đào Trung Kiên. Dạ có. Phạm Vũ Gia Lâm. Dạ có. Hoàng Diệu Linh. Dạ có, mà coi cái lab cái cam của lab em bị hư không mở được ạ. Sửa đi nha Linh, tại vì đến lúc thi thì bạn sẽ phải mở camera lên đó. Dạ. Vũ Nhật Linh. Dạ có. Nguyễn Thị Mỹ Loan. Có. Trần Thị Ánh Huyền. Lê Ngọc Mai. Dạ có. Đặng Quang Minh. Trần Thị Nghĩa. Nguyễn Thị Hồng Ngọc. Dạ có. Đặng Hoàng Nguyên. Hoàng Thảo Nguyên. Dạ có. Nguyễn Thị Quỳnh Như. Nguyễn Thị Quỳnh Như. Bạn Thảo Nguyên giờ mới đi học được có 2 buổi vậy. Dạ, mấy buổi kia em cũng học ạ, nhưng mà em học nửa buổi thôi ạ. Phạm Trúc Quỳnh Như. Phạm Trúc Quỳnh Như. Võ Ngọc Quỳnh Như. Dạ có ạ. Dương Thị Thu Phương. Nguyễn Ngọc Thị Thanh Phương. Dương Thị Bích Phượng. Dạ có. Thi Quốc Quyền. Dạ có hả? Video của Quyền đâu Quyền? Phạm Hồ Như Quỳnh. Dạ có. Phạm Xuân Quỳnh. Dạ có ạ. Hồ Tấn Tài. Có. Video của Tài đâu Tài? Dạ. Bạn Xuân Quỳnh về sửa cái video, cái camera đi nha. Dạ cô. Trung Thành. Dạ có hả? Camera của Thành đâu Thành? Dạ. Phạm Thị Phương Thảo. Đó. Nguyễn Thị Thoa. Dạ có. Phạm Tú Trinh. Dạ có. Trương Quốc Trung.
Luffy đấu với Luffy cứu A á. Nguyễn Thị Tường Vi sinh ngày 6 tháng 2. Nguyễn Thị Tường Vi sinh ngày 17 tháng 6. Có cô. Lê Huỳnh Như Ý. Dạ có. Như Ý mới đi học được có 3 buổi tại Như Ý. Rồi, các bạn chịu khó làm phần bài tập trên MyELT và làm phần bài tập trên cái gì ta? LMS cho cô nha. Cái phần bài tập LMS cô đã up lên cái phần bài Unit 10 phần PDF rồi đó, các bạn tải về làm bài ở trong cái phần PDF đó nha, để buổi sau cô chữa. Được chưa nào? Ủa cô ơi, ví dụ laptop mà nó không có camera làm sao mà sửa sau thi làm bài sau cô? Nó không có camera hả? Dạ. Bạn sẽ phải login vào bằng với máy điện thoại, bởi vì như đợt trước lớp cô có bạn cũng bị vậy, là bạn ấy phải dùng điện thoại để show camera, còn cái phần laptop để làm phần bài tập các bạn. Ủa, vậy là mình sẽ dùng 2 thiết bị một lúc rồi cô? Đúng rồi bạn. Bởi vì thực ra khi mà các bạn học như thế này là các bạn cũng phải show camera chứ không được tắt camera như thế này. Cô không yêu cầu các bạn show camera bởi vì cô sợ là các bạn ở quê hoặc là một số bạn là cái mạng nó không có được tốt. Thì thế nên là nếu mà show camera lên thì nó sẽ rất là mạng nó sẽ rất là yếu và sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng học của các bạn. Vì thế cô mới không yêu cầu các bạn bật camera trong lúc các bạn đang học. Nhưng hôm đi thi các bạn bắt buộc phải có camera. Và nữa đó là đi thi phần bài speaking các bạn sẽ phải quay video, và nếu như mà các bạn không có camera làm sao các bạn quay video, đúng không ạ? Riêng phần thi speaking là các bạn bắt buộc phải có camera để quay video nhé. Bài speaking ở phần midterm mà các bạn làm bằng audio sẽ không được tính điểm đâu. Vì thế các bạn lưu ý. Được chưa nào? Ủa, vậy là mình sẽ làm bài speaking cho midterm và writing midterm đúng không cô? Đúng rồi, bạn sẽ có 2 bài writing và speaking. Speaking sẽ có 2 bài, một bài của giáo viên nước ngoài, một bài của cô. Vậy là các bạn sẽ có tổng là 2 bài speaking. Mình có lịch thi giữa kỳ nữa chưa cô? Tại thì chưa, bởi vì mình chưa có cái lịch học lại cho cái lịch tập trung, thì chúng ta vẫn chưa có cái lịch đó. Bởi vì là các bạn học online, vì thế nên là khi mà quay lại học chính thức thì các bạn sẽ có một số buổi để ôn tập lại. Như lớp mình là học 4 tín chỉ hay 3 tín chỉ? 4 tín chỉ thì các bạn sẽ có 4 buổi học ôn tập trước khi thi, còn 3 tín chỉ thì các bạn sẽ có 3 buổi. Vậy là mình sẽ học ở đây là 11 buổi online. Ở đây các bạn sẽ học 14 buổi, 12 buổi giáo viên Việt Nam và 2 buổi giáo viên nước ngoài là 14. Rồi sau đó thì nếu như mà học tập trung lại thì các bạn sẽ học 4 buổi. Vậy là mình sẽ học 18 buổi, là hơn bình thường đến 3 buổi lận rồi cô. Đúng rồi bạn, bởi vì là cái online đấy là lý do tại làm sao mà nhà trường yêu cầu các bạn, nếu như các bạn học tập trung thì các bạn chỉ học 14 buổi thôi. Còn nếu như mà các bạn học online thì các bạn sẽ phải học thêm 4 buổi nữa. Đó. Thì đấy là yêu cầu của trường phải theo thôi bạn. Được chưa nào? Dạ, cảm ơn cô. Rồi. Thì các bạn nhớ là nếu như các bạn học mà đến tháng 5 mà vẫn chưa quay lại trường học ấy, thì các bạn sẽ có điểm của bài tập online là 15% và bài tập điểm thi trực tiếp là 15%. Và các bạn sẽ có 2 bài thi online và bài thi trực tiếp. Sau khi học xong 4 buổi ôn tập thì các bạn sẽ có một bài thi trực tiếp nữa. Các bạn hiểu chưa? Lưu, các bạn đã hiểu chỗ này chưa? Dạ rồi. Rồi, ok. Thank you for coming. Goodbye class. See you next week. Goodbye See you teacher. next week. Goodbye teacher.